hiệu quả, thiết thực, góp phần nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đáp ứng kịp thời các mục tiêu chiến lược đề ra. Trên cơ sở đó, Hội đồng thành viên Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã giao Ban tổ chức và nhân sự của tập đoàn xây dựng đề án quản trị nguồn nhân lực trong Tập đoàn Điện lực Quốc gia Việt Nam giai đoạn từ nay đến năm 2025 và định hướng đến năm 2030. Hôm nay, Tập đoàn Điện lực Việt Nam phối hợp với Công ty Cổ phần Thương mại Đầu tư và Công nghệ Hưng Việt tổ chức hội thảo quản trị nguồn nhân lực của Tập đoàn Điện lực Quốc gia Việt Nam dùng công nghệ chiến lược đại dương xanh nhằm phân tích, đánh giá thực trạng nguồn nhân lực hiện tại của tập đoàn và tìm ra các định hướng, giải pháp thiết thực nâng cao chất lượng nguồn nhân lực của tập đoàn trong thời gian tới. Đến dự buổi hội thảo ngày hôm nay, chúng tôi xin được nhiệt liệt chào mừng và trân trọng giới thiệu ông Võ Quang Lâm, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Điện lực Quốc gia Việt Nam. Xin được trân trọng giới thiệu ông David Nun, Giám đốc điều hành Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Infra Capital Myanmar, diễn giả của hội thảo. Xin được trân trọng giới thiệu ông Đặng Đức Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Việt Hưng. Xin được trân trọng giới thiệu đến dự buổi hội thảo ngày hôm nay có các đồng chí là lãnh đạo các ban tổ chức và nhân sự, các đơn vị và các chuyên gia tư vấn của Công ty Cổ phần Thương mại Đầu tư và Công nghệ Việt Hưng. Đề nghị chúng ta nhiệt liệt chào mừng. Sau đây chúng tôi xin được trân trọng kính mời ông Võ Quang Lâm, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Điện lực Việt Nam lên phát biểu khai mạc hội thảo. Xin trân trọng kính mời ông. Kính thưa ông Đặng Đức Dũng, Chủ tịch Công ty Hưng Việt, kính thưa đồng chí lãnh đạo các ban tổ chức nhân sự, các đồng chí là trưởng ban, trưởng phòng tổ chức nhân sự, các đơn vị thành viên của tập đoàn, đến đồng chí lãnh đạo ban tổ chức nhân sự của tập đoàn. Như đồng chí đã biết thì ngày hôm Tập đoàn Điện lực Việt Nam chúng ta là một cái tập đoàn công nghiệp hàng đầu của đất nước ta. Hiện nay với cái tổng tài sản của chúng ta là 707.000 tỷ, tương đương với khoảng 31 tỷ đô la. Và năm 2017 vừa qua thì doanh thu của toàn tập đoàn đã đạt 314.000 tỷ, tương đương khoảng 13 tỷ đô la, cũng là một trong những tập đoàn số 1 của Việt Nam hiện nay. Thì trong bối cảnh cuộc cách mạng khoa học công nghệ lần thứ tư đang diễn ra trên toàn thế giới cũng như Việt Nam hiện nay, thì tập đoàn Điện lực Việt Nam chúng ta đặt vấn đề áp dụng những cái thành tựu, những kiến thức của cuộc cách mạng 4.0 vào trong công tác quản trị, công tác điều hành, công tác kinh doanh. Và hiện nay thì hội đồng thành viên tập đoàn đã có các nghị quyết để triển khai chủ đề của năm là năm nâng cao quản trị, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, và chúng ta đồng thời đang khẩn trương triển khai cái đề án 4.0 trong Tập đoàn Điện lực Quốc gia Việt Nam. Thì ban tổ chức nhân sự ngày hôm nay tổ chức cái cuộc hội thảo sử dụng công nghệ Blue Ocean, đại dương xanh trong công tác quản trị nguồn nhân lực cũng là một trong những bước mà chúng ta chuẩn bị cho việc hoàn thiện cái đề án nâng cao cái quản trị của Tập đoàn Điện lực Quốc gia Việt Nam giai đoạn từ nay đến năm 2025 và có tầm nhìn năm 30, và cũng là một cái cơ sở để chúng ta hoàn thiện thêm cái đề án 4.0 mà hiện nay tập đoàn đang xây dựng, và các tổng ty, các đơn vị thành viên cũng đang rất khẩn trương để triển khai. Thưa ông Phó Tổng đốc Tập đoàn Điện lực Việt Nam, ông trưởng ban tổ chức nhân lực của Tập đoàn Điện lực Việt Nam, chúng tôi thay mặt công ty Hưng Việt là đơn vị được tổng ty tin tưởng ra nhiệm vụ triển khai thực hiện hợp đồng về xây dựng cái phương hướng về phát triển nguồn nhân lực chiến lược của tập đoàn trong giai đoạn 2025 và 2030. Chúng tôi thấy hết sức vinh dự công ty Hưng Việt đã có một cái lịch sử trước đây từng tham gia cùng với lại Cheka và triển khai các cái phương án về phát triển nguồn nhân lực của tập đoàn điện lực khoảng 10 năm trước đây, và giờ đây chúng tôi đã có cái dịp mà được đóng góp cùng về công tác tổ chức nhân lực trong giai đoạn sắp tới đây. Quả thực là với làm việc với tập đoàn có cái tổng tài sản và tổng doanh số lớn hàng đầu ở Việt Nam, và đang tiếp cận rất là mạnh với lại cái chiến lược phát triển cách mạng 4.0 của chính phủ đề ra. Chúng tôi thấy rất sức là vinh dự và cũng hồi hộp cùng với lại tiến sĩ David Nun thì chúng tôi thực hành cái đào tạo phát triển cái tư tưởng chiến lược đại dương xanh tại trường đại học Niagara ở Hoa Kỳ, ở bang New York. Hôm nay thì
thực ra là cũng ngoài cái khuôn khổ của hợp đồng, nhưng mà chúng tôi cũng mong muốn là mang một cái mới mẻ, một cái cách làm mới mẻ, tức là dùng một cái tư tưởng chiến lược đại dương xanh có cái tên gọi là Blue Ocean Strategy. Nếu các quý vị theo dõi thì vào năm 2004 thì cái cuốn sách đại dương xanh, chiến lược đại dương xanh đã được một giáo sư người Hàn Quốc sống ở châu Âu tên là ông Chan Kim và bà Rene Mobon của học viện INSEAD viết ra là lần đầu tiên, và sau khi họ đã khảo sát hơn 100 cái đại doanh nghiệp, trong đó có cả những cái doanh nghiệp mà EVN thường hướng tới như là General Electric chẳng hạn, thì đã những cái doanh nghiệp này trong hơn 100 năm đã tạo ra rất nhiều những cái đại dương xanh, rất nhiều những cái sự khác biệt đổi mới trên thế giới, tạo ra những cái cuộc cách mạng về cơ khí, về công nghệ thông tin, và gần đây là những cái cuộc cách mạng 4.0 về smart manufacturing, hay là như là người Mỹ thường áp dụng. Thì đến năm 2006 chúng tôi được biết là lần đầu tiên ở Việt Nam có xuất bản cái cuốn chiến lược đại dương xanh bằng tiếng Việt, nhưng mà rất ít doanh nghiệp Việt Nam hiểu và áp dụng, bởi vì là cái tài liệu chiến lược đại dương xanh thì lại do trường đại học Harvard phát triển các cái case study, các cái nghiên cứu tình huống, và được các cái doanh nghiệp họ mua bản quyền rất là đắt tiền để mà thực hành ở trong doanh nghiệp. Nó cũng giống như là Six Sigma của General Electric, của Jack Welch. Thì và cho đến gần đây vào năm 2017 tháng 9 thì ông Chan Kim và bà Mobon lại tiếp tục viết cái cuốn sách thứ hai sau 13 năm có tên gọi là Blue Ocean Shift, tức là cái sự dịch chuyển của đại dương xanh. Vì cái trong mười mấy năm họ viết ra cái quyển sách, lúc đầu là họ thống kê lại những cái thành tựu lịch sử của các đại doanh nghiệp trên thế giới, thì đến giờ họ chỉ trong mười mấy năm thôi họ cũng đã nhận thấy rất nhiều doanh nghiệp áp dụng cái tư tưởng đại dương xanh và trở nên rất là thành công, và đấy cũng là cái tiền đề để cho cái nền kinh tế nền tảng như là các cái doanh nghiệp là Apple, Google, Microsoft, và giờ đây trong cái cuộc cách mạng 4.0 thì rất nhiều doanh nghiệp đang mong muốn xây dựng một cái nền tảng. Và ở Việt Nam thì chúng tôi cũng theo dõi, cũng không phải mấy doanh nghiệp có những cái nền tảng lớn như là EVN của chúng ta. Thì hôm nay để ngắn gọn và để tiết kiệm thời gian, để giáo sư Nun có thể dành nhiều thời gian chia sẻ với lại tất cả quý vị, chúng tôi cũng mong là chúng ta sẽ có một cái cuộc làm việc cả ngày. Chúng tôi sẽ giới thiệu về cái mô hình lý thuyết trước, thì sau đó thì dùng rất là nhiều các cái ví dụ hình ảnh, những cái case study. Thực ra là nếu chúng ta có thời gian thì một cái chương trình đào tạo về đại dương xanh có thể cho các cấp một cán bộ quản lý cấp cao có thể diễn ra trong vòng 2-3 ngày, và chúng ta phải làm rất nhiều những cái case study cụ thể, và từ đó chúng ta rút ra và trình bày cái phương án chiến lược của mình. Thì cũng mong là trong một ngày thì các quý vị cũng sẽ tập trung lắng nghe và áp dụng các cái công cụ, các cái bộ công cụ của chiến lược đại dương xanh được các chuyên gia của Đại học Harvard cùng với INSEAD phát triển trong mười mấy năm qua, sử dụng cái phương pháp gọi là hiển thị rất là dễ dàng cho chúng ta áp dụng, chứ không mất quá nhiều giấy bút để mà viết lách, hay là và cái cách tương tác và trình bày của chiến lược đại dương xanh rất là cuốn hút trong các cái đào tạo doanh nghiệp. Chúng tôi mong rằng là với một cái tập đoàn 100.000 người, chúng ta đưa được những cái tư tưởng chiến lược của thế giới vào, chúng ta các anh chị là những người mà lãnh đạo ở cái cơ quan về nguồn nhân lực của tập đoàn, nếu nắm được cái tư tưởng chiến lược dương xanh, được trang bị những công cụ của chiến lược đại dương xanh cách đầy đủ, anh chị có thể đào tạo lại cho chính đội ngũ của mình, và chúng ta đã trở thành cái hình cây lan tỏa từ trên xuống dưới, và nó trở thành một cái thước đo chung trong cái việc xây dựng chiến lược dù nhỏ dù lớn, có thể là chiến lược phát triển một cái quận huyện, một cái nhà máy, hoặc một đường dây, hoặc một cái phát triển hợp tác quốc tế ở bên ngoài như là những cái nước Lào, Campuchia, Myanmar. Thế thì chúng tôi cũng mong muốn là sau một cái buổi hội thảo tập huấn như thế này thì lãnh đạo tổng công ty cũng có thể trao đổi thêm với lại trường đại học của chúng tôi để có thể nghiên cứu xây dựng những cái bộ công cụ đại dương xanh riêng cho tập đoàn, để chúng ta có thể chẳng hạn như lập trình, hoặc là mọi người có thể tác nghiệp ở trên các cái phương tiện cầm tay, rồi dùng cái tư tưởng đại dương xanh để lập các cái báo cáo và trình bày với lại lãnh đạo tổng công ty.
Sau đây thì tôi xin giới thiệu sơ qua về tiến sĩ Nun. Tiến sĩ Nun đã có 14 năm sống và làm việc ở Việt Nam, người rất là yêu công nghệ thông tin và nắm bắt rất là nhiều những cái mới mẻ trong phát triển công nghệ thông tin trên thế giới, đang làm các cái học tiến sĩ tại Đại học Massachusetts, MIT và tiến sĩ Nun do vậy ông ở Việt Nam nên là cũng nghe được tiếng Việt. Thế nhưng mà trong buổi tập huấn thì tôi sẽ trực tiếp dịch sang tiếng Việt, dịch liên tục để chúng ta tiết kiệm thời gian và có thể truyền tải được nhiều thông tin và tương tác được nhiều nhất. Và bất cứ cái vấn đề gì các anh chị có thể hỏi để chúng ta đào sâu thêm về các cái bộ công cụ. Lúc đầu thì nó khá là trừu tượng, nhưng tôi tin rằng là với trình độ quản lý của các cán bộ lãnh đạo của EVN thì cái việc nắm bắt những cái công cụ mới mẻ của các cái trung tâm về học thuật lớn trên thế giới như là INSEAD hay là Harvard nó cũng không phải là khó khăn. Sau đây thì một lần nữa xin chân thành cảm ơn lãnh đạo tổng ty, xin cảm ơn tất cả các anh chị là lãnh đạo của việc phát triển nguồn nhân lực trong tập đoàn. Chúng tôi xin nhiều lời để luật sư Nun sẽ bắt đầu cái buổi trình bày của mình. So this is the Blue Ocean Strategy book. This is also available in Vietnamese. You can buy it in Bahasa. If you ask nicely, I might even find a way to buy one for you as a gift. But it's available, okay, and you can read it. Most people who buy books read the cover, maybe flick here and there, but not really learn it and read it and use it. So, cuốn sách Blue Ocean Strategy đã được dịch ra tiếng Việt từ năm 2006 và tất nhiên cho quý vị có thể tìm thấy có thể các hiệu sách họ vẫn còn các cái bộ lưu triểu. Chúng tôi hy vọng chúng ta sẽ có thời gian đọc và tìm hiểu thêm. Tuy nhiên trong quyển sách thì nó không nói hết được ra những cái công cụ như chúng ta sẽ áp dụng ngày hôm nay. So when I read this book for the first time, I suddenly decided, well, this shows me that management can really be a science. There's a science to it. There's a way, there's a methodology that it shows you in this book, which appealed to my engineering and analytical mind. Khi mà tôi lần đầu tiên được tiếp cận với cuốn Đại Xanh Xanh này thì nó cũng thực sự hấp dẫn với tôi, làm cái người kỹ sư làm về khoa học thì chúng tôi thấy rằng là có lẽ là chính cái vấn đề quản trị cũng có thể là một cái thứ rất là hấp dẫn theo kiểu khoa học. And that's part of the reason that it's been so successful, and so many people have used Blue Ocean Strategy to create really interesting businesses. Chính vì vậy mà chiến lược Đại Dương Xanh rất là thành công trên thế giới và rất là nhiều các cái tập đoàn doanh nghiệp đang áp dụng chiến lược Đại Dương Xanh để mà phát triển kinh doanh, đổi mới sáng tạo trong cái kỷ nguyên mới này. So one key part of the book, and we'll talk about it a bit more, but although it says Blue Ocean Strategy, a lot of the things in here are really about innovation and how we think about solving problems and communicating with each other. Mặc dù là cái tên gọi của nó trở thành cái thương hiệu chiến lược Đại Dương Xanh, nhưng mà thực ra là nó nói rất là nhiều đến đổi mới sáng tạo, đến cái giao tiếp ở trong các cái tổ chức. So this book lays out the theory, how, what goes on, what's the thinking, and this book is how do you do it. Thì cái cuốn đầu tiên, cuốn Chiến lược Đại Dương Xanh là nói đến cái tư duy, cái cách của chúng ta suy nghĩ. Thế còn cái cuốn thứ hai mà người ta mới viết gần đây và cũng đã được nhà xuất bản Alpha Book dịch ra tiếng Việt từ tháng 5 năm nay, thì nó nói đến cái cách để triển khai Chiến lược Đại Dương Xanh thành công. Tôi xin kính tặng phó giám đốc cuốn sách mới nhất, sự dịch chuyển của cái Đại Dương Xanh. How you might be able to apply it, and so I can help you to do that, because you have very difficult jobs.
Tôi biết rằng tất cả các quý vị ở đây có một cái công việc rất là nặng nề, khó khăn. Cái việc của tôi là đến đây để chia sẻ, để giảng dạy một cái lý thuyết, cái cách để thực hành cái bộ lý thuyết này. Okay, so we'll get started with some of the theory, the background. Please stop me anytime if you want to ask a question. Tôi sẽ bắt đầu bằng cái việc giới thiệu về lý thuyết và các cái nghiên cứu điển hình, các cái ví dụ ở trên thế giới. Nhưng mà các quý vị có thể dừng tôi bất cứ lúc nào để hỏi để hiểu rõ hơn cái khái niệm. Okay, so now a little bit of background. Simple question: what is strategy? How do you define strategy? Trước hết là về cái trong bối cảnh thì chúng ta học về phát triển chiến lược. Thế thì chiến lược là gì? Làm sao tôi đã có thể định nghĩa được? Any thoughts? What is strategy? Có ý kiến nào không ạ? Cứ mạnh dạn giơ tay ạ. Yes. According to me, strategy is the long-term plan that have the effect on own aspects of organization and enterprise. Right. We make a plan. Đúng như vậy. How are we going to run our business? Đúng rồi, làm cái kế hoạch để làm sao vận hành cái tổ chức chúng ta, cái kinh doanh chúng ta. Normally, the purpose of that is to make a profit. Thường là cái mục tiêu là để làm ra lợi nhuận, không ạ? In a military setting, the purpose is to win the battle. Trong chiến trận thì cái mục tiêu là để chiến thắng đối thủ. Chữ strategy trong tiếng Anh có cái nguồn gốc từ tiếng Hy Lạp cổ đại, là cái văn phòng của các tướng lĩnh. So that's why in companies, in corporate life, we often talk about head office, chief executive officer. These are more sort of structured around a military sense, that there's a head to the organization, and he gives the orders, and we should follow those orders. Yes. Vì vậy mà trong cái cuộc sống hàng ngày của chúng ta, trong doanh nghiệp, phát triển doanh nghiệp, thì người ta dùng cái chữ head office, hay là cái đại bản doanh, hay là văn phòng trụ sở chính, và cộng với lại ông CEO, ông tổng giám đốc, cái người điều hành chủ đạo. Đấy là cái cũng là cái văn phòng từ những cuộc chiến tranh liên miên của nhân loại ra. But when you get into the details of a plan, you need to account for how you will use your resources. Where will people go? What will they need to do? Who will do what? When will they do what? When do they move? When do they stay still? What skills should they have? There's a lot of work that goes into making a plan that we can actually use. Yes. Trong một thực tế, từ cái lúc trước của cuộc chiến tranh nhân loại đấy, thì người ta luôn phải có những cái kế hoạch, phải có cái trận đồ, người ta phải giải quyết vấn đề là ai sẽ chỉ huy cái phương diện nào, chúng ta cần phải có những cái kỹ năng gì, tổ chức cái chiến thuật chiến lược ở đâu. Now, this picture here is depicting the Battle of Waterloo. Bức tranh này là cái cuộc chiến Waterloo của Napoleon. We know about that. What happened? Cho chúng ta đều hiểu, đều nắm được trong lịch sử. Who won the battle? Ai chiến thắng cái cuộc chiến này ạ? General Wellington. Right. And who lost? Chắc chắn chúng ta biết là ai đã thua, phải không ạ? Làm sao ở trong môi trường kinh doanh chúng ta có thể đánh giá được chiến lược thành công hay không? Every month, every year, hàng tháng, hàng năm, quarter, hàng quý, 5 years, 5 năm. How do we know if we are heading in the right direction? Làm sao chúng ta biết được đang đi đúng hướng? Đã từng học ở trong cái khóa MBA thì biết rằng là có cái tác giả là Michael Porter viết ra cái cuốn Chiến lược kinh doanh. Right, so the basic idea, Michael Porter says, there are 5 main forces acting on your business. Michael Porter nói rằng là có 5 cái thế lực thị trường vận vũ xung quanh cái hoạt động của doanh nghiệp. Now, in EVN's case, as a business, some of these are very strong forces and some are very weak forces. For example, you don't have a lot of competitors for a certain part of your business. In fact, you have 0 competitors for a certain part of your business.
Đối với một tập đoàn lớn như EVN có thể có những cái thế lực khá mạnh nhưng có thế lực không chưa phải đáng kể. Chẳng hạn như chúng ta có những mặt chưa phải cạnh tranh. But you know that one fine day that might change. I don't know. Cũng có thể một ngày nào đó có những thay đổi trong những cái thị trường này. But in Michael Porter's Five Forces framework, we have to be concerned with new people coming in to compete with us, new entrants into our market. Chiến lược cạnh tranh của ông Michael Porter, ông ấy nói đến những cái thế lực mới, những cái người gia nhập thị trường sẽ đối mặt, chúng ta phải đối mặt. We should be concerned with substitutes or people who are trying to copy us or squeeze us out in some way. So maybe people are doing their own thing. We should worry about that. Chúng ta cũng có phải đối mặt với lại những cái thế lực mà có thể thay thế, tức là họ thường copy nhưng họ cũng có thể là có những cái cách làm riêng của họ tạo ra cái lượng thị trường mới. We should be concerned with suppliers in the sense that sometimes suppliers say, you know, that business they have is very good. What if I could do some of that too? I have all the material, I have all the equipment, I have the people, the knowledge, the expertise. I will go after their customers. I'll take them. Thank you very much. Những nhà cung cấp nhiều khi cũng làm những cái thế lực ở trong thị trường. Khi mà họ có trang thiết bị, họ có nguồn lực, có một ngày nào đó họ cũng bảo thế tại sao không thâm nhập vào cái thị trường này. And in many businesses, we also have to be concerned with our customers taking part of the business. Và nhiều khi trong kinh doanh thì chúng ta còn đối mặt với cả cái đối tượng khách hàng, có khi cũng nhảy vào sấn một cái mảnh thị trường chúng ta. By the time this book hit the bookshelves in 2005, Borders was filing for bankruptcy. Borders bookstore, right? Vào năm 2005 khi một cái cuốn sách Chiến lược đại dương xanh đầu tiên này xuất bản ra đời thì cái hiệu sách và cái chuỗi hiệu sách rất là nổi tiếng trên thế giới tên là Borders, lúc đấy là đăng ký phá sản. Because of this pesky company called Amazon, who said, you know, no, none of this. I'm just going to go straight for this guy. I'm going straight here. I'm going to get rid of all these competitors, everything. So they were a new entrant. They completely disrupted the market. Và một cái doanh nghiệp mà trước đây từng vận chuyển sách cho cái nhà sách đó, họ đã nói rằng là tôi sẽ bỏ qua hết tất cả, tôi sẽ nhảy thẳng đến cung cấp cho khách hàng. Thế là tự nhiên nó tạo ra cả cái sự đảo lộn ở trên thị trường. So Michael Porter wrote this book in the 70s, and he was a professor at Harvard University. Ông Michael Porter đã viết cái cuốn sách chiến lược cạnh tranh từ những năm 70 khi mà ông ấy đang giảng dạy ở Đại học Harvard. And so at the time, a large US manufacturer of power equipment called Stihl. You might have heard of them. Có thể chúng ta đã từng nghe thấy một cái nhà sản xuất các thiết bị năng lượng ở Hoa Kỳ tên là Stihl. They were struggling and they wanted a new strategy for their business. Họ đang vật lộn để tìm kiếm ra một cái hướng đi mới cho kinh doanh. They called Michael Porter and some of his friends, said, "Hey, come and help us make a new strategy." Họ mời ông Michael Porter đến và nói ông đến làm sao giúp chúng tôi để định hình một cái chiến lược mới. So Michael Porter went and formed his consulting firm, and he went to help this company with their strategy. Và ông Michael Porter đã hình thành một cái công ty tư vấn và đến giúp cho cái công ty sản xuất thiết bị điện này. For the next 5 years, they wrote the strategic plan. Trong 5 năm sau, người ta mới viết ra được cái chiến lược. They started to implement that plan during that 5 years, but it took them quite a while. Cũng thực hiện cái chiến lược đó trong cái giai đoạn xây dựng. So as they started implementing that plan for 6 years, they continued to lose money. Cái nghịch lý là khi họ tiếp tục thực hiện chiến lược trong đến năm thứ 6 rồi họ bị thua lỗ. 6 years. On the 7th year, the effects of that strategy, the changes in their strategy started to show, and they started to make a profit. Và rất may là năm thứ 7, sau 6 năm kiên trì thì đến năm thứ 7 họ đã bắt đầu thấy cái ánh sáng cuối đường hầm và có những cái lợi nhuận đầu tiên.
So if you're at the annual performance review for this manager, you say, why your strategy is taking 6 years? Nếu chúng ta có những cái đánh giá về năng lực thực hiện của cán bộ của mình hàng năm, thì chúng ta sẽ đặt câu hỏi tại sao chúng ta có thể đánh giá được một cái chiến lược diễn ra cả 6 năm. So in a way, this is where the blue ocean approach comes in. We say, look, we don't want to write reports. We don't want to have to read reports. We want to get to the core problem, understand why people do what they do, and what we can do to change it and shift their behavior, their attitudes, their thinking, their patterns, their habits, and what they buy. Chính vì vậy mà cái chiến lược đẻ sinh sinh nó ra đời trong những bối cảnh đó, rằng là người ta không muốn là các cái cán bộ lãnh đạo hoặc cán bộ quản lý trong một doanh nghiệp phải mất quá nhiều thời gian để viết các cái báo cáo để trình bày những báo cáo bằng mất tốn kém nhiều thời gian, mà người ta muốn hiểu được cái hành vi, hiểu được cái tư duy, cái cách nghĩ, cách làm, rồi dùng cái đào tạo, dùng cái kết hợp đồng đội teamwork để mà thay đổi cái cách nghĩ, cái hành vi của mọi người, để rồi tìm ra những cái phương thức mới, tạo ra cái động lực mới cho doanh nghiệp. So think about that for a moment. How can we do that without writing those reports, reading those reports, and all those things? We must use the human mind in a certain way. Now, it just so happens that we have these two magical things here, these eyes. When we see something, what's the saying? A picture is worth 1,000 words. Thế thì làm sao mà có thể các cái học giả có thể giúp được cái quá trình thay đổi cái cách làm như vậy trong các doanh nghiệp, thì cái quan trọng là chúng ta dùng cái tâm trí của mình, đặc biệt là đối với con người, chúng ta có một cái thứ rất là kỳ diệu, đấy chính là cái nhãn quan, cái thị giác của chúng ta. So what we do is we try to make things visual. We try to make it visual so that you can actually see what is happening with your business, with your strategy, etc. Cho nên là những người thực hành đại sinh như chúng tôi để mong muốn là giúp cho các cái nhà hoạch định chiến lược có thể sử dụng cái nhãn quan, sử dụng cái phương thức hiển thị để mà xây dựng chiến lược. And we focus on trying to get insights into people's behavior and what they do and why they do it. Và làm sao chúng ta có thể hiểu được cái cách nghĩ nội tại của cái cán bộ quản lý làm sao và như thế nào để thực hành cái công việc đó. Now, in conventional thinking and in many businesses, we face this dilemma. Trong cái tư duy truyền thống về xây dựng chiến lược thì chúng ta gặp phải cái thực tế, một cái nghịch lý ở đây. When we want to increase value, the value we offer our customers, normally that means we have to put in more time, more resources or more costs. Khi mà chúng ta muốn đem lại thêm cái giá trị gì đấy cho khách hàng chúng ta, thì thường là nó kéo theo cái hệ quả là thời gian, nguồn lực và chi phí cũng tăng theo. So if we raise our costs and raise our value, we can keep doing that all day long, but it doesn't increase our profit. It doesn't change our position as a company. Very, very little. Usually makes it worse rather than better. The other way, if we want to reduce value, we want to save costs, save time or resources, we have to reduce value. There's no other way to do it. Thế thì vấn đề là nếu như chúng ta cứ tiếp tục tăng giá trị, tăng chi phí cùng với nó thì cũng chẳng có gì để nói cả. Nhưng khi chúng ta muốn giảm chi phí thì thực ra là cái giá trị chúng ta mang đến cho khách hàng nó cũng giảm theo. So actually what Professor Kim and Professor Morborn did is they studied all these different businesses over 15 years. Their work took 15 years, the research. They studied companies over more than 100 years in different industries and tried to look for what made a great strategic move. Thế thì hai cái học giả mà viết được cuốn sách này, họ đã dành hơn 15 năm để họ nghiên cứu hàng trăm các cái doanh nghiệp trên thế giới trong cả cái quãng đường lịch sử cả thế kỷ, để tìm ra xem là những cái doanh nghiệp nào đã tạo ra những cái gọi là cái bước dịch chuyển chiến lược vĩ đại. So in a way, it was as they studied that they said, look,
there has to be a better way than this. There has to be a better way. Và họ dựa trên cái nghịch lý mà tôi vừa lý giải trước đây, tức là có lẽ phải có một cái cách nào đó tốt hơn, là nếu chúng ta muốn tăng giá trị, chi phí cũng tăng theo thời gian tốn hơn, và nếu giảm chi phí thì là các cái giá trị nó cũng giảm theo. And so what they found by studying those various companies and why they get all these awards as top strategic thinkers, what's written in the book is this idea of value innovation. Hai cái học giả này đã được đánh giá là những cái nhà tư tưởng lý luận về quản trị hàng đầu trên thế giới, cho cái top đầu, thì bởi vì họ đã sản sinh ra một cái khái niệm mới gọi là đổi mới giá trị. So we drive cost down, value up at the same time. Thì họ đã đảo ngược được cái quy luật trước đây là làm sao có thể kéo cái chi phí xuống và đẩy cái giá trị lên cùng một lúc. Right. So this is the simultaneous pursuit of differentiation. Cái khái niệm gọi là đổi mới giá trị chính là cái sự theo đuổi liên tục về cái gọi là tạo sự khác biệt, nhưng mà đồng thời là cũng phải chi phí thấp. In basic terms, we define a blue ocean as something where we can create new demand, we create our own market, we change the rules of the game. Những cái người theo đuổi cái tư tưởng đại dương xanh ấy là những cái người rất là táo bạo, và họ sẽ phải thay đổi cả cái quy luật của thị trường. Now, the other thing that we focus a lot on in Blue Ocean Strategy is this idea that we need to keep alignment between different parts of our business. We can't have it out of whack. Let me illustrate it with this little diagram. Trong cái tư tưởng chiến lược đại dương xanh ấy, cái điều quan trọng là chúng ta phải giữ được cân bằng, chúng ta phải nắm được các cái đối trọng trong một cái mặt phẳng như tôi mô tả đây. So we have customers, employees, and shareholders or stakeholders. Các doanh nghiệp thường có các cái đối tượng như là khách hàng, như là người lao động và các cái cổ đông. In the way we approach strategy, we say, look, these three propositions need to be in alignment, in balance. We can't have too much emphasis on profit, and we do the wrong thing by our employees and our customers. We can't give our customers so much, but then we have no profit left. Right? We need to find a balance. Chúng ta phải tìm được một cái điều mà cân bằng giữa ba cái lực lượng quan trọng của doanh nghiệp. Chúng ta cũng không thể nào mà để sụt giảm cái lợi nhuận trong khi không quan tâm đến người lao động, hay là lại chú trọng quá vào khách hàng và những cái yếu tố khác không được chú ý cái mức. So we talk about value proposition, people proposition, and profit proposition. Nên là ở đấy nó có ba cái chuỗi giá trị, thứ nhất là về giá trị, về con người và về lợi nhuận. Now, most of what we'll talk about today are principles around the value proposition, but as many of you are involved in human resources, and we need to understand that strategy, we need to know how does this affect that? How does it affect our people? Thì là những nhà kinh doanh thì lãnh đạo tập đoàn luôn luôn chú trọng đến cái giá trị của doanh nghiệp, nhưng mà là những người thực hành trong vấn đề phát triển nguồn lực con người, chúng ta chú ý đến cái cân bằng, cái sự quan tâm đối với cái yếu tố con người trong tổ chức. So can I just ask a couple of questions about each of you here? Can you just raise your hand? Let me know. In terms of kind of job function or part of the company that you're in. Okay, so who is here from the human resource? Tôi xin phép hỏi các quý vị trong căn phòng đến mức liên quan đến mình thì mình có thể giơ tay. Ai làm về vấn đề nguồn nhân lực ạ? Everybody, right? Yes. And who are you? Who is from an engineering background? Ai có cái bằng kỹ sư ạ? Okay, I sort of suspected something like that. All right. Okay. Now you figured out. I hope people are not like machines, right? Con người thì không như they're very different. And
So there's a certain amount of systematic process we can follow. But there are also things that we need to understand about. People act sometimes in less than predictable ways. So some of the tools we'll show you today is how we analyze people and what they do and what they think. Thường là chúng ta phải bám sát các cái quy trình và cái hệ thống. Con người thì không phải máy móc và con người thì thường là khó đoán biết. Alright, so a little bit more on the theory. Well, trong cái quá trình triển khai các cái lý thuyết của các công cụ thì chúng ta sẽ đồng chạm đến những cái công cụ để có thể giải quyết những vấn đề liên quan đến con người. Okay, so this book I mentioned was written and published in 2004-2005. They had done about 15 years of research while writing the book. So does that mean that Blue Ocean Strategy is a new thing? Is it new? Tôi con nhắc đến trước đây là cái cuốn sách này là được xuất bản năm 2004 đến năm sau 15 năm nghiên cứu, và có phải như vậy nó là cái gì mới mẻ không ạ? Chiến lược đại dương xanh là mới hay không? What do you think? New? Old? Somewhere in between? Right. Mới cũ hay là đâu đó trung gian? The term Blue Ocean Strategy, you can think of it as a kind of a branding exercise. Thực ra là cái chữ đại dương xanh nó cũng có thể hiểu như là một cái cách làm thương hiệu cho một cái cách nhìn mới thật. So as much as I enjoy Blue Ocean Strategy and I love being involved with it, when I was doing some study at MIT, the professors were quite upset with Blue Ocean Strategy. Chúng tôi là những người mà thực hành giảng dạy về đại dương xanh, tôi rất là cuốn hút với nó. Nhưng mà khi mà tôi ở MIT thì các cái giáo sư có vẻ cũng không hài lòng với nó. So I had one Professor Katz. He's been teaching at MIT for 45 years, 47 years now. Giáo sư Katz đã từng dạy ở MIT đến 45 năm. And we were talking about Blue Ocean Strategy, and he's standing there with his coffee and saying, "I've been teaching exactly this for 45 years, but I didn't write the book." Ông rất là tự hào và tôi cũng đã từng dạy những cái thứ kiểu như là đại dương xanh này suốt cả 40 năm nay, nhưng mà chẳng qua là vì tôi không viết cuốn sách này thôi. So it's not brand new. Nó không phải cái gì quá mới mẻ. It's packaged in a way that we can easily understand it, use it, apply it, follow it, do it. Nó được đóng gói lại thôi, nó được các cái học giả nghiên cứu đóng gói lại để người ta có thể đọc, có thể chiêm nghiệm và có thể ứng dụng và thực hành cái nó. So a quick look at some of the history of Blue Ocean Strategy. You can go all the way back to the turn of the century, 1905, 1910, 1920, and see examples of Blue Ocean thinking in practice. Và trong cái cuốn sách người ta đề cập đến nhiều cái nghiên cứu điển hình về các cái doanh nghiệp mà họ đã trải qua trở lại cái thời gian từ đầu thế kỷ 20 và năm 1956. Right. So I always like to ask people about this thing here, the Model T Ford. Tôi thường thích hỏi các học viên của mình về cái mẫu xe Ford là đời T. So Henry Ford created the Model T, sold about 25 million of them. That's a lot of cars when everyone was riding a horse. Ông Henry Ford, cái tổ của ngành ô tô đã từng sản xuất ra cái đời T này 25 triệu chiếc, một trong cái mẫu xe rất là thành công. So khi mà mọi người thời gian đó là còn đang cưỡi ngựa. Any of you ride a horse to work? No. Dưới đây ai đã từng cưỡi ngựa đi làm chưa ạ? But imagine that was the main way that people got to work. Nhưng mà vào cái thời điểm đó, vào đầu thế kỷ 20 thì cái con ngựa là cái phương tiện chính của chúng ta. Cars were just too expensive. Xe ô tô chỉ cho nhà giàu thôi. So he did not invent the car. Ông không phải là sáng chế cái ô tô đầu tiên.
His story in brief is he liked cars. He was able to Ông afford. Ford chỉ là cái người thích yêu xe thôi. He was able to afford to buy one. Ông có khả năng mua được một chiếc. He liked to go very fast, so he started racing the cars. Và bắt đầu ông tham gia vào những cuộc đua xe. He had a famous race, I think, against an airplane or something, and he won the race and became quite famous. Ông đã từng thi đua xe với lại cái máy bay và ông thắng ở cái máy bay nên là trở nên nổi tiếng. So once he got famous, he decided to use his famousness to raise some money, start a startup. Thì khi mà ông ấy thành công với cái sự nổi tiếng đó thì xây dựng thương hiệu cá nhân như vậy thì ông bắt đầu huy động vốn để làm cái doanh nghiệp khởi nghiệp. And his startup was to make cars and sell. Và cái khởi nghiệp đó là sản xuất ô tô để bán. So he made his first car, which I think sold for something like about the same price as everyone else's car, about $3,000 at that Lúc time. đó thì ông ấy làm cái xe đầu tiên và bán với cái giá khoảng $3,000, cũng giống như là các nhà sản xuất khác. But he had 500 competitors Như lúc đó có making đến cars. 500 cái đối thủ cạnh tranh cùng sản xuất ô tô. A lot of different companies were making cars. Rất nhiều công ty khác nhau tham gia sản xuất ô tô. So his first car failed. Cái xe đầu tiên thất bại. Right? He needed a new strategy. Và phải lúc đó phải nghĩ ra cái chiến lược mới. Now he didn't have this book, right? Lúc đó thì lúc đó chúng ta không có những cái học thuyết hay là cuốn sách như này. So how did he come up with his new strategy? Any ideas? Làm sao mà ông gây ra được cái chiến lược mới? Chúng ta có ý kiến gì không ạ? Anyone studying history? Mọi người dự đoán theo. Chúng ta học về lịch sử công nghiệp, kinh doanh lịch, American industrial history. lịch sử công nghiệp Hoa Kỳ. Okay. How did he come up with this strategy? How did he get from making a car, trying to sell it, doesn't work, can't make money, to being the biggest motor car company in the world? Khi chúng ta đối mặt với lệnh sản xuất những chiếc xe đầu tiên bán không nổi, làm sao để có thể thay đổi chiến lược để trở thành một doanh nghiệp lớn nhất về ô tô của thế giới? In his case, he did it by hard work. Nhưng quả thực là cái cách làm của ông Henry Ford là chính là chỉ là sự chăm chỉ thôi. Why is it called the Model T? Any ideas? That will give you a clue. It tells you all you need to know about. Chúng ta có hiểu tại sao cái là tên là T không ạ? Đời xe đời T. Model T. Okay, Model T. Available in every color as long as it's black. Và một cái câu nói rất nổi tiếng theo cái đời này nó là xe hơi bất kể là gì miễn là màu đen. Model T. Why Model T? No ideas? Engineers, Model T. Tại sao? Các kỹ sư có thể đoán được không ạ? Tại sao tên là T? Model T. Technology. Okay. Good guess, but no. Technology. No. Okay, I gave you a clue already. I gave you a big clue. Tôi cũng đã bố mở rồi đấy ạ. So his first car, what do you think it was called? Liệu cái xe đầu tiên mà ông Ford làm ra thì ông sẽ gọi là gì ạ? The Model A. But failed. Nhưng mà thất bại. What did he do? Làm gì tiếp ạ? He made a Model B. B. What happened? So he did what? Try a number. C. Guess what happened? How long can we go on and on and on, and then finally success. Ông Ford đã thử nghiệm cả các chữ cái. That's what we call entrepreneurship. Đấy mới gọi là khởi nghiệp, tinh thần khởi nghiệp. In your job, if you fail once, problem. Trong công việc như kiểu chúng ta nếu mà chúng ta thất bại một lần, You fail twice. Nếu lần thứ hai, big problem. vấn đề là You fail 3 times,
bye bye. If you're lucky, you can make 3, right? 3 May mistakes. mắn thì có thể chúng ta không lỗi được gì vậy. So he made a lot more than 3 mistakes. Rõ ràng là ông Ford đã mắc nhiều lỗi hơn But nhiều. in doing that, he created the 8-hour working day, the shift work, the mass production, the putting money away, social benefits for employees, helping his employees buy cars, giving them loans, helping them pay their rent, taking care of their health, etc. Nhưng mà nhờ cái sự kiên trì đấy mà ông ấy đã sản sinh cho thế giới rất là nhiều những cái khái niệm văn minh như là chế độ làm việc 8 giờ theo ca kíp, làm sản xuất hàng loạt, rồi có những cái chương trình về trách nhiệm xã hội, những chương trình chăm sóc người lao động, để giúp người lao động mua xe của chính mình. So his innovation was not just the technology in the car, but all of the process how to make a car company work, how to run Cho nên cái sức sáng tạo của con người, của cái tổ chức, của cái đại doanh nghiệp nó không phải chỉ đơn giản là làm ra một cái sản phẩm, một cái dịch vụ, mà nó đã tạo ra cả hệ sinh thái, cả cái quy trình xung quanh đó. So when we talk about innovation and strategy, it's not just the technology, but the business, the processes, the people, everything. Cho nên là khi nói về cái đại sinh xanh thì chúng ta sẽ nói đến rất là nhiều các khái niệm xung quanh từ con người, công nghệ đến quy trình. So the professors studied a lot of different businesses. They looked at things like that, like the case of the Model T Ford. Các giáo sư viết được quyển sách này, người ta đã nghiên cứu rất là sâu về các cái hình mẫu, các cái doanh nghiệp mà thành công trong lịch sử như vậy, liên quan đến nhiều các cái khía cạnh khác nhau. We can't judge the result of the strategy by what happens this month. Rõ ràng chúng ta không thể đánh giá được cái kết quả sẽ diễn ra trong tháng này hay quý này ngay lập tức. We need to look longer term. Nhiều khi chúng ta phải nhìn vào chiến lược ở cái góc độ dài hạn hơn. Họ đã nghiên cứu đến 150 cái doanh nghiệp trong vòng 108 năm, là cái quãng thời gian và một cái số lượng doanh nghiệp khổng lồ. Out of all the businesses they studied, they found that 86% use that conventional way of doing things. Trong số các cái doanh nghiệp họ nghiên cứu thì có đến 86% các doanh nghiệp sử dụng cái cách suy nghĩ truyền thống. So the conventional way says, I will either be low cost, I'll do everything really cheap, and I'll deliver something cheap. Thì theo cái cách truyền thống đấy thì có nghĩa là doanh nghiệp sẽ cung cấp cho thị trường những cái gì đấy, hoặc là chi phí thấp, or rẻ, I will do something different, hoặc là một cái gì đấy khác, special, khác biệt. I'll be the Rolls Royce, the Mercedes. Lúc đó chúng ta ở cái tầm của Rolls Royce hay Mercedes. Mercedes Maybach, right? So I'll be that good, but in order to add all that value, it will cost me a lot more. So I'll spend more money to do it. Thế nhưng khi mà chúng ta ở trên cái tầm cao, chúng ta làm tốt thì càng làm tốt chúng ta càng phải bỏ thêm tiền vào để nuôi dưỡng thương hiệu. That's the approach that most of these businesses took. Thì đấy là cái cách tiếp cận của phần lớn các doanh nghiệp mà trong cái khoảng 86%. They found that 14% of the businesses they studied used a blue ocean approach, a different way of thinking about it. Thì trong còn số còn lại 14% thì người ta ông ấy phát hiện ra rằng là họ theo đuổi cái cách nghĩ mới, cái cách sáng tạo hơn, mà sau này người ta đặt tên là chiến lược hệ sinh xanh. Now, when we look at business, we want to measure results. We use money. Yes. Money. Nhưng mà đo lường kết quả kinh doanh thì chúng ta dùng cái phương tiện tiền bạc và tiền tệ. So when you start to look at revenue, you say, hang on, how come the small part they got a disproportionate amount of the revenue? They must have been doing something. Làm sao mà những cái doanh nghiệp mà 14% doanh nghiệp này có thể tạo ra những cái tác động về doanh số này không cân xứng như vậy, họ tạo ra cái tỷ lệ cao hơn nhiều so với doanh nghiệp. Maybe they were selling it too cheap, so they got more revenue but didn't make profit. What's going on? Có thể là họ bán rất rẻ, không cần đến lợi nhuận, chỉ để hòa vốn. But it turned out that those guys were actually making most of the profit. Thế nhưng mà một cái nghịch lý nữa là phần lớn những cái doanh nghiệp mà theo cái cách làm đổi mới sáng tạo hay lại sinh xanh này thì còn làm ra nhiều lợi nhuận hơn, đến 61%. So it's at this point you say, hang on, how did they do that? Đến lúc này sẽ đặt cái câu hỏi làm sao người ta có thể làm được vậy? Maybe there is something to this blue ocean way of thinking. I should pay some attention. Thế nên là bắt đầu người ta quan tâm và chú ý đến cái cách làm cái kiểu khác biệt đại dương xanh. So that's my question to you. Have I got your attention?
Are you interested to learn a bit more? Quý vị Or should đến we all go thời home? điểm này có quan tâm để chúng ta nghiên cứu tiếp hay không ạ? Yeah. Tôi tập trung để xử trí quý vị không? Yeah. All right, let me talk to you a little bit about 3 key principles in Blue Ocean Strategy and then the order that we do things in. Tôi muốn mô tả 3 cái nguyên tắc trong việc kiến tạo cái đại dương xanh. We don't want to limit ourselves to the existing demand, existing customers. So we have an approach that looks beyond the existing demand. And we'll talk about that a little bit. Thứ nhất là chúng ta không bao giờ có thể hài lòng với lại cái nhu cầu hiện hữu của doanh nghiệp. Chúng ta nên nhìn xa hơn, vươn xa, vươn dài quá cái thị trường nhu cầu hiện hữu của chúng ta. So we basically have these 3 principles at work in what we do. We look beyond existing demand, then we try to reconstruct the boundaries of our industry or our offering to the market. Và làm một cái doanh nghiệp đổi mới thì chúng ta thường sẽ phải nghĩ đến cái việc làm sao chúng ta tạo ra được những ranh giới thị trường mới. And then once we've identified opportunities, we have to do the hard work of trying to reduce costs and add value simultaneously. Và cái nguyên lý thứ 3 nữa của các cái doanh nghiệp theo cái triết lý đại dương xanh để làm sao là phá bỏ được cái trật tự về giá trị và chi phí, tức là làm sao có thể tăng được giá trị nhưng mà lại giảm được chi phí trong cùng lúc. So that's the first sort of principle of things, that we need to do more than just one thing to get Blue Ocean working. Đấy là 3 cái nguyên lý cơ bản để tạo thành cái định hình về tư tưởng chiến lược đại dương xanh. And you'll hear people say, well, I've got this great Blue Ocean idea. Well, is it really a Blue Ocean idea? How do we know? Khi mà người nào đó nói chúng ta rằng là họ có cái đại dương xanh thì làm sao chúng ta có thể biết được đấy là ý tưởng đại dương xanh? So the first thing is we need to know if the user, the buyer, the employee, whoever is receiving this great innovation, are they happy? Are they getting an amazing experience? Trước hết là phải trả lời cái câu hỏi là liệu những cái người khách hàng, những cái người tham gia trong cái chuỗi của doanh nghiệp chúng ta, khách hàng của người lao động, họ có cảm thấy là họ nhận được những cái giá trị đặc biệt hay không? If not, we better keep working until we get something exceptional. Nếu không thì chúng ta sẽ phải tiếp tục cố gắng để mà cho đến lúc mà tìm ra được cái gì đấy nó thực sự là đặc biệt. Now, of course, we don't want to give this wonderful thing away for free, so we need to figure out how much to charge. What's the price? Thế nên nhưng mà trong doanh nghiệp thì chúng ta không thể nào mà cứ cho đi mãi được. Chúng ta phải biết được là cái giá mà chúng ta áp đặt cho thị trường, cho cái sản phẩm, cho cái đối tượng ấy là như thế nào. So typically in a Blue Ocean situation, we're trying to target and meet the needs of as many people as possible, the mass of the market. Trong thị trường thì chúng ta mong muốn là đáp ứng được cái nhu cầu của càng nhiều càng tốt, số đông. And we keep working at it until we can answer yes to that question. Và chúng ta lại cứ tiếp tục làm việc cật lực để mà cho đến lúc nào mà có cái câu trả lời là yes. Now here's where things get difficult. Dealing with costs. Đây là cái thứ ba này, nó là cái khó khăn đối với doanh nghiệp để là làm sao để mà kiểm soát chi phí. Usually, what we'll find is that if we keep doing things the same way, we will get the same result. Yes. Thường cái suy nghĩ chúng ta là nếu chúng ta cứ làm theo cái cách cũ thì chúng ta sẽ ra được cái kết quả không khác gì. Now you ask me to get a different result. I think I might have to do things differently. Nếu như một người lãnh đạo hỏi tôi làm sao để có thể có kết quả khác đi thì có lẽ tôi phải suy nghĩ một cách làm khác. So in order to meet a target cost, what we're saying is, I know my price, I know what I have to deliver, I want a certain profit. So give me that profit, that means I know my cost. Right? So we're using this logic. We're not working from cost up, we're working from price down.
Nên cái logic ở đây là chúng ta đã biết được là cái giá mà chúng ta muốn áp cho thị trường như thế nào và những cái giá trị gì, những cái tính năng gì chúng ta mang lại cho khách hàng của mình. Thế thì người lãnh đạo sẽ chỉ ra là đây tôi muốn có một cái chi phí mục tiêu như vậy, nên là chúng ta sẽ không làm từ cái gọi là từ chi phí đi lên, mà chúng ta phải làm từ cái giá trị, cái giá cho thị trường trở xuống để ép một cái chi phí. So, when we do this, we suggest that there are three main ways that you can change your cost structure. Thì trong để làm được cái việc đó, để mà kiểm soát được chi phí và có lợi nhuận cho doanh nghiệp, chúng ta phải giải quyết được 3 yếu tố nhỏ ở đây. Now the first is one that most people will try to do anyway, so it's not a big surprise. Cái cách đầu tiên là cái cách mà mọi người vẫn thường làm, có lẽ không có gì quá ngạc nhiên. But we advocate being very, very aggressive with this approach. Thế nhưng chúng ta cũng phải thừa nhận là đây là cái cách mà chúng ta nên làm và phải rất là tích cực theo đuổi. So what do I mean by that? I mean take the old one, ignore it for a little while. Imagine you're doing this from scratch. How would you do it? Is there a different way to do it? Is there a new way to do it? Can we use new technology? Can we use a new approach? Can we use different locations? What can we do to completely change the cost structure of what we deliver? So, làm sao chúng ta có thể thay đổi một cách toàn diện cái cấu trúc chi phí của chúng ta có thể dẹp và các thứ sang một bên để mà làm theo một cái cách mới hẳn hay không? So this is what we call streamlining and cost reduction. Và cho nên đấy, cái cách đầu tiên mà thường là mọi người làm đấy là chúng ta sắp xếp lại và tìm mọi cách để giảm chi phí. Now, any of you own a swatch? Heard of that? Ở đây chúng ta có lẽ cũng không rõ còn ai đeo cái loại đồng hồ mà đã từng một thời rất nổi tiếng là đồng hồ Swatch chưa? Swatch. Đồng hồ Swatch. Now, Swatch came on the market. It's a Swiss-made watch. Yes. Đồng hồ Swatch trước đây đã ra đời làm cái đồng hồ Thụy Sĩ. When they wanted to launch, they said, "How can I make a Swiss-made watch for less than $100?" Thì khi người ta đã đặt ra một cái mục tiêu đấy là làm sao để có thể làm được cái đồng hồ do Thụy Sĩ sản xuất mà dưới $100. The only way was not to employ some old Swiss guy with the thing and do it all by hand. You can't do that. Thì không thể nào mà đi thuê một cái người thợ đồng hồ nổi tiếng của Thụy Sĩ để đi làm những cái đồng hồ mà chỉ có giá dưới $100. They had to invent a whole new manufacturing process. Họ đã phải đổi mới, sáng tạo tất cả một cái quy trình sản xuất mới. Which they did in unibody design, aluminium engineering, which later a company called Apple thought that's a good idea, we'll do that too. And so iPhone, the iMac, etc. used a similar approach that was pioneered by Swatch because they wanted to bring the cost of making it down. Và họ đã sáng tạo ra cái cách là đúc cái đồng hồ bằng cả cái nhôm liền khối và đã sản xuất ra được cái loại đồng hồ giá rẻ thực sự cuốn hút thị trường. Sau này chính công ty Apple đã học theo cái cách đó để làm ra những cái sản phẩm như là chúng ta vẫn thường dùng ở đây, như là cái máy Mac, như là máy iPhone. The second way you can reduce your cost is make your cost someone else's cost. Leverage someone else's cost so that you get the benefit without as much cost. Cái cách thứ hai để chúng ta có thể kiểm soát được chi phí đấy là chúng ta làm sao biến được cái chi phí của người khác thành hoặc là dùng cái đòn bẩy chi phí của người khác để giúp cho kiểm soát được chi phí của mình. Right, so we partner with other companies so they will làm cho xây dựng mối quan hệ đối tác với lại các cái doanh nghiệp. Chắc là mọi người ở đây đã bắt đầu nhận thức ra cái mô hình mới là cái kinh tế chia sẻ. Grab, như là Uber, Airbnb, Airbnb, all these things, where those companies don't actually own the cars. Cái công ty mà bây giờ không sở hữu những cái sản phẩm hữu hình. Now, we of course need to think every time your boss or somebody at the board says we've got to reduce costs. Yes, because they say that every meeting, right? Khi mà sếp của chúng ta, khi mà lãnh đạo ra một cái chỉ thị chúng ta phải giảm cái chỉ thị. Suspect that that's a common thing, right? Trong những cuộc họp bình thường. That there are only so many things we can do to reduce costs. Thì thường là chỉ có những cái cách như vậy thôi để mà có thể kiểm soát được chi phí.
So this becomes a very difficult exercise, but it is a necessary one. Và như vậy trở thành những cái vấn đề thực hành rất là khó khăn nhưng mà thực sự cần thiết đối với doanh nghiệp. So once we can answer yes, we get to the most difficult thing. What do you think it might be? The most difficult thing in coming up with an innovation or a change Đối in với your cái organization? đổi mới sáng tạo trong doanh nghiệp thì từ đấy sau những cái em tôi nói rồi những cái giá trị mang lại cho khách hàng, những cái giá hay là chi phí ấy, thì liệu còn cái yếu tố gì mà nó quan trọng hơn nữa không? And I'll give you another big clue. Thì cũng úp mở thêm 102,000. Anh có nói là bây giờ EVN có bao nhiêu sinh viên? một và ông Úc nói là 102. Đúng không? That's a number of problems you have. When you try to change things, khi chúng ta tìm cách thay đổi changing people's behavior, people's mindset, everything. So the last thing is thay đổi cái nhận thức. How do you address the adoption hurdles up front? Làm sao chúng ta có thể giải quyết được cái vấn đề gọi là tiếp thu. So if you were sitting here thinking, what is all this stuff about costings got to do with me? I want to know, how do I deal with my people? And that's the theme that's going to run through. You'll see that coming through. Nên là khi mà chúng ta nói đến làm sao để có thể tìm ra cái chiến lược để giải quyết những vấn đề về nguồn nhân lực, đấy là cái khó khăn nhất là để mà người ta chấp nhận cái giải pháp của chúng ta. Now, again, this has to work for everyone who's affected by your strategy or your innovation. Nên là cái chiến lược chúng ta đưa ra sẽ phải giải quyết rất nhiều những vấn đề thắc mắc từ những cái người mà bị tác động vào cái chiến lược đó sau này. So, an example of this is that employees have to take on the new role. They have to make changes to how they do things. Nên là cái nhiệm vụ của chúng ta những người lãnh đạo làm sao thay đổi cái nhận thức để cho họ có thể hiểu ra rằng là cái sự thay đổi xuất phát từ họ và họ sẵn sàng chấp nhận để tiến thân vào cái cuộc thay đổi đó. Your customers have to perhaps change their behavior. You need to have them do things differently. Khách hàng của chúng ta thì cũng phải giúp họ thay đổi cái nhận thức để cho họ mà hành xử khác đi. And of course, we need to make sure that our board and our stakeholders are also happy with that change. Rồi các cái cổ đông, những cái người mà như chính phủ góp tiền thì chúng ta cũng làm sao thuyết phục để cho họ cũng cảm thấy hài lòng. Okay, so an example of how this was done very successfully is, let me see now. How many of you have flown on, don't be shy, have flown on Vietjet? Để thay đổi cái trao đổi thì chúng ta có thể hỏi những cái tình huống trong số chúng ta ai đã từng bay Vietjet chưa? Or Air Asia, perhaps? Hay là những cái hãng không giá rẻ khác như Air Asia? Yes. Okay. So for those of you who did that, who booked your ticket? Ai là người giúp chúng ta, ai là người đặt vé? Did you call a travel agent and they did everything for you? Chúng ta có gọi đến đại lý để đặt vé không ạ? Or you put your credit card? Your credit card? Your wife did it? No? Chúng ta đặt qua credit card hay là nhờ vợ đặt? Somebody used a credit card and paid for the ticket, right? Chắc là ai đó đã dùng You can't do it with the travel agent. Để sử dụng hoặc là không đặt được qua đại lý. So imagine Air Asia, they say, okay, I've got this great idea, I want to make it a certain price, very low, I'm going to change my cost structure, all the same kind of airplane, training all new staff, no unions, all kinds of things, okay. Keep the cost low, okay, great. Now, I want people, because now I don't have any travel agent, I want people to do all the work for me. Với cái trường hợp như cái tập đoàn Air Asia đấy thì họ đã có khi sau khi mà xác lập cái giá trị là sẽ mang lại cho khách hàng như thế nào, rồi giá thấp như thế nào thì họ sẽ quyết định được là phải giảm cái chi phí xuống. Thế và họ nếu mà chúng ta để giảm chi phí chúng ta không dùng các đại lý
Thế nếu không dùng đại lý thì làm sao phải bắt được người tiêu dùng thực hiện cái việc đặt hàng đó? So I want the person to fill in the form on the internet. Thì bắt các khách hàng phải điền vào các cái mẫu ở trên internet. Where am I going? Đi đâu? When do I want to go? Khi nào? Okay. Do I want luggage or no luggage? Do I want lunch or no lunch? Có hành lý không? Có ăn trưa không? So you do all the work. Và chúng ta phải tự làm tất cả những việc đó. Trước đây đại lý sẽ làm cho chúng ta. No more travel agent. Không có đại lý nữa. You print out the boarding pass. Rồi là in ra cái boarding pass. Tự in ra. So in order to get you to do that work, to use your credit card, to risk your information, your money online. Để mà làm tất cả những việc đó, để mà bắt người ta sử dụng thẻ tín dụng để mà rủi ro thử nghiệm. When they started doing this, it's 2001. Họ bắt đầu làm việc đó vào năm 2001. And I was trying to run an online business then. Lúc đó tôi cũng đang cố gắng thiết lập một cái doanh nghiệp về trực tuyến. Most people don't, they won't use their credit card, they want to talk to somebody. Lúc đó không ai muốn chia sẻ cái thông tin thẻ tín dụng của mình, họ chỉ muốn thông qua một ai đó để họ biết. If we have everyone talking to people, that will cost too much money. So we need them to. Trong kinh doanh thì cứ bất cứ ai mà phải nói chuyện với khách hàng thì đấy là điều tốn kém chi phí. We need to change their behavior. Và phải làm thay đổi cái hành vi đó. So what did they do to get people to change? Họ đã làm như thế nào để mà khiến cho mọi người thay đổi? So how much cheaper is enough that you will take out your credit card? Khi mà cái giá vé rẻ hơn thì tôi có thể. If it's $1 or $10 less, maybe no. Giả sử là chỉ có 5-10 đô rẻ hơn thì chị có làm không? You will do. Good customer. Khách hàng rất là tốt, rất dễ. It's not $200 to fly to Ho Chi Minh City or to Kuala Lumpur, for example. Lúc đấy giờ nói không phải là 200 đô. $2. Cuộc chơi đó không phải là chỉ có giảm xuống là 200 đô bay từ So those days, Kuala Lumpur mà người ta đã để giá có 2 đô thôi. What they did all around Kuala Lumpur when they were starting, you will have a banners fly from Kuala Lumpur to Penang, 9 ringgit, which is about $2.50. Và họ cũng phải làm rất là đồng bộ, họ truyền thông rất là mạnh mẽ, họ trăng cờ biểu ngữ khắp nơi ở Kuala Lumpur. Cho nếu bạn bay từ Kuala Lumpur đi Penang chẳng hạn chỉ có mất 9 ringgit, nó khoảng 2 đô la. Why? So tại sao? One of the principles and skill I hope to leave you with today is the ability to ask why. Thì sau những cái buổi hội thảo tập huấn như này, tôi muốn truyền cảm hứng cho các quý vị là chúng ta phải luôn luôn đặt ra câu hỏi tại sao. Okay, so why people want to save money? Yes. Tại sao người khách hàng muốn tiết kiệm tiền? They always wanted to go to that place. That's another reason why. Cho nên là ai cũng muốn đi đến một cái điểm nào đó. What else? Còn gì why? If I offer you $2 ticket to go to Paris or somewhere, you say yes, of course. Không trả giá có 2 đô để đi đến một nơi nào đó. Now, why? Why do you want to save the money? Why do you want to go there? Tại sao chúng ta muốn đến đấy? Tại sao chúng ta muốn tiết kiệm tiền? A lot of questions we could ask. If you say yes, who would say yes? Khi chúng ta nói có, ai sẽ nói đồng ý ạ? So from here to Ho Chi Minh City, $2 ticket. If you do all the work, put in all your information, print down the ticket and use your credit card. Nếu mà chúng ta 2 đô, will you do it? Thì liệu chúng ta có làm không ạ? Yes. Đúng rồi. One or two people. Phải làm hết tất cả mọi việc. Mà làm chỉ có 1-2 người. Right. Or you can ask someone else to use their credit card, but you're going to go. Có thể là mượn thẻ tín dụng của người khác bên cạnh. What is it about this cheap price? Why do it's not just saving money? Now it's getting it basically for free, right? Thì với 2 đô thì gần như là miễn phí. Why is that good? Nhưng tại sao nó lại có hiệu quả? Okay, you save money, but what happens after that? You're going to tell your friends. Trước hết là what are you going to tell them? Trước hết chúng ta làm theo, nhưng mà sau đó chúng ta lại giới thiệu cho bạn bè. I bought a ticket online. Tôi đã mua vé trực tuyến. You're going to tell them, I got a ticket for just $2. Amazing. Là lúc đấy người ta sẽ gào lên và
tôi thật là sung sướng, tôi đã mua được cái vé chỉ có 2 đô trên mạng. So this is how we want to drive people's behavior because of greed, pride. The basic emotion in people's hearts is the only way cái đòn đánh vào cái tâm lý của con người, tức là về cái sự tham lam, về cái I'm smart, I'm clever, I got it for $2. Sorry, you have to pay $200, but I got it for $2. Tôi may mắn hơn. These are the kinds of emotions we need to be able to tap into when we deal with people. Nhưng mà đấy là cái cách mà chúng ta, những người làm về nhân lực, chúng ta phải biết tận dụng cái tâm lý, appealing to somebody's brain about the price is good, but appealing to their heart is much better. That's how people buy things. That's why they change their behavior. That's why they do. Không phải là chỉ dành được cái cảm nhận của con người về giá, mà làm sao phải thu hút được cả cái tâm trí của họ. So this is where we're trying to get to understand what it is that will unlock that person's behavior. Đấy là một cái ví dụ rất là nhỏ thôi để chúng ta cùng hiểu làm sao để có thể mở khóa được cái về cái hành vi tâm lý của con người. Now the hurdles that we speak about here, người ta dùng cái chữ gọi là hurdles, cái trở we'll talk about later. This is a cognitive hurdle, the thinking. Trong quản trị thì nó có cái khái niệm gọi là những cái trở ngại về nhận thức, về tâm lý. In an organization, that's also resources, it's motivation, that thing about. Đặc biệt đối với những người làm về quản trị nguồn nhân lực thì cái động lực, cái motivation, cái trở ngại về nhận thức. In many organizations, there's also a political hurdle. Và trong tổ chức thì chúng ta còn có những cái trở ngại khác như là trở ngại về mặt chính trị. You have to think about so many different people who will be affected by this change or this action. Tính đến rất là nhiều cái người, rất nhiều đối tượng ở trong một cái tổ chức lớn có liên quan bị tác động bởi chính sách chiến lược mới. This kind of thing takes a lot of thinking, a lot of work to get this. Và cái cách nghĩ này khiến chúng ta phải làm việc rất là nhiều, vất vả hơn nhiều để mà vượt qua những cái trở ngại, những hurdles đó. But what we'll say is, if we can answer yes to all of these questions and some more, then you say, okay, yes. Đây là cái quy trình mà tôi muốn liệt kê ra để tất cả quý vị thấy nếu như tôi có thể trả lời được yes, hoặc là còn thêm những cái mấu chốt khác nữa thì đấy là chính là cái cách mà chúng ta đã đạt được cái đại dương xanh. Okay, now just very briefly before we take a little break, yeah. Ở đây tôi muốn đưa ra một cái mô hình nữa trước khi chúng ta nghỉ giải lao. I think I want to share just a couple of other things. What you'll find in the book, what you'll find in the theory of things, what you'll find in some of the teachings is the Blue Ocean Strategy really has 3 key parts. Value innovation, which is the value up, cost down, right? Can we say that together? Value up, cost down. Value up, cost down. Please don't mix it up. Nhưng không lẫn nhé. Cost up, the value down. Không nói nhiều, không nói ngược. Then I cannot, I will have to hide my face. Có 3 cái phần trong cuốn sách. Có 3 phần thì cái phần đầu gọi là đổi mới giá trị. So it goes where? Value up, and cost down. Okay. At the same time. Cùng lúc đấy. Cái khác là cùng lúc. That's value innovation. And hopefully we've covered that. In broad terms enough, you get the picture, you understand it. The next thing is tipping point leadership. How do we overcome those hurdles? How do we deal with resource problems, political problems, cognitive problems, motivational problems? What actions, what tactics do we use in order to lead change in our organization? Còn cái phần nữa của cuốn sách là cái gọi là tipping point leadership, và đây là cái chữ khá là nổi tiếng, nó có hẳn cái cuốn sách tên là tipping point leadership. Tipping point tên nó là tipping point, tức là cái điểm tới hạn, nó giống như là cái cốc nước mà nó đã đầy rồi chúng ta nhỏ thêm một giọt nữa nó tràn ly. Thế thì cái vai trò của người lãnh đạo mà gọi là chuyển biến, tipping point leadership là cái người lãnh đạo mà có thể biết lắng nghe và
biết thúc đẩy mọi người, động viên mọi người vượt qua những cái trở ngại về chính trị, những trở ngại về nguồn lực, những trở ngại về động lực của con người, trở ngại về cái nhận thức như đấy ông David nói đấy, thì đấy là cái cả cái phần rất là quan trọng, nhưng mà có lẽ chúng ta không có đủ thời gian để động tới ngày hôm nay. We will do what we can. Yeah. But at least we should introduce these ideas. So fair process is also part of this. How do we engage people? How do we ensure that our employees are involved in this process? How do we explain to them very clearly what is expected and how we are doing it, and how we're managing change? Because if we fail to involve everyone in the change, we'll find that we are trying to push these people uphill. It's an uphill battle, as we say. Thì còn một cái phần thứ ba của cái cuốn sách chiến lược vệ sinh xanh, đấy là cái người ta dùng thuật ngữ gọi là fair process, là cái quy trình công bằng. Công bằng ở đây có nghĩa là khi mà chúng ta muốn đổi mới, muốn sáng tạo trong doanh nghiệp, chúng ta muốn thúc đẩy cái chuyện đó, thế thì làm sao để gắn kết với con người? Cái đây là chính là cái góc độ mà liên quan đến cái phần quản trị của nhân lực chúng ta, tức là không phải là người lãnh đạo mà đấy là chính là con người. Để chúng ta động viên được họ, chúng ta hiểu họ, chúng ta đào tạo và giúp sắp xếp phân bổ lại như nào để cho họ đi theo được cái chiến lược đổi mới đấy. Chúng ta không có ai bị văng ra ngoài, không có ai để bị tụt hậu trở lại. So in this there are a lot of examples of managing change in an organization that backfire on you. Có nhiều cái ví dụ trên thực tế, nhiều doanh nghiệp mà khi mà tiến hành những cái gọi là đổi mới, những cái thay đổi thì nó đã những cái hậu quả nó đã quay trở lại tác động ngược. So imagine that you've come up with a great idea. What do you want to change? What do you want to do? Nếu như chúng ta có đưa ra những cái ý tưởng hay để đổi mới cái giá trị thì làm sao chúng ta có thể triển khai thực hiện được? And you're working on overcoming the resources. So now you hire some consultants to come into your business to help you to do this, so that your employees can just continue their work and they won't be disturbed. Right? Good idea. Okay. You get a consultant to come and help. All right. Thì khi mà chúng ta nghĩ ra những cái ý tưởng hay thì chúng ta sẽ thường là xu hướng là mời các cái chuyên gia, các cái tư vấn đến để mà giúp ta thực hiện. Thế nhưng cái quá trình thực hiện như thế nào vẫn phải là cái nội lực giữa những cái người lãnh đạo và những cái đội ngũ phù hợp của chúng ta. So one company that did that, they hired the consultants in. So they gave the consultants a room, something like this, to work in. And it was basically the consultants coming in and out, getting reports, talking to people, hiding in the corner, watching what's happening, but not really interacting with the people in the company much. Có những cái trường hợp với công ty mà đã tuyển những cái đội ngũ tư vấn đến, xong rồi nhốt họ ở trong cái phòng rồi bắt họ phải suy nghĩ, không phải tương tác nhiều với lại các cái tổ chức đơn vị. Now, because the employees were like, well, what's happening? They didn't know. They didn't hear what the plan was. Nên chúng ta không nắm được là cái tư vấn hay chuyên gia đấy làm gì. So they start to spread rumors that this person is here to find out who to fire, and this one is here to do this. Họ bắt đầu đoán già đoán non và xem là ai sẽ bị đẩy ra ngoài. In any company, those rumors spread very fast. Và những trong tổ chức thì các cái tin đồn nó lại chuyển lan nhanh. And of course, when it came time for that company to act on their strategy, the employees like, no, not me. And they just resisted that change. Và trong những cái bối cảnh các doanh nghiệp khác thì nhiều khi là các cái đội ngũ, nếu mà họ không được thông tin đầy đủ thì nhiều khi họ lại đứng ra ngoài cuộc, họ lại bảo không phải việc của tôi. So these parts of this are really helping us execute the strategy in a way that everyone is engaged, everyone's involved in it, because they're part of that change, no matter what they're part. Thì hai cái phần sau của cuốn sách là Typical Leadership và Fair Process, đấy là cái cách mà chúng ta gắn kết mọi người từ lãnh đạo cho đến nhân viên để làm sao thúc đẩy cái đổi mới giá trị. Okay, now just lastly,
Let me back up a few years. As Dr. Zoom mentioned, I used to live here in Ho Chi Minh City, in South Vietnam. Tôi xin quay lại thời gian một chút, như là Dung đã giới thiệu thì tôi cũng đã từng sống ở thành phố Hồ Chí Minh trong số năm. I worked for Phú Mỹ Hưng, as you may know. Phú Mỹ làm việc cho cái tập đoàn Phú Mỹ Hưng. In fact, I worked for CT&D Group, Chongyang Maui Khai Phá Công Sư in Taiwan. Tôi nói được tiếng Hoa và học tiếng Việt và làm cái tập đoàn CT&D của Đài Loan. And then I moved to work for the company here in Vietnam. I left that company and did a .com business of my own. Sau khi rời khỏi Phú Mỹ thì tôi có thiết lập một cái công ty .com, một công ty về kinh doanh trực tuyến. Yeah, that was Vietnam.com. I bought Vietnam.com. Mua một cái thương hiệu rất là đắt. And it was a very interesting experience. So I made a lot of money. Lúc đó thì cũng làm ra được nhiều tiền. Then I lost a lot more money. Bây giờ có khi là mất nhiều hơn. Oh, that's part of the fun of learning. Và đấy là cái phần đáng học của cuộc đời. So I encourage you to be very careful if you do a .com business. Quý vị muốn làm cái trực tuyến phải rất là cẩn thận. You need a better strategy. Phải tìm những cái chiến lược mới mẻ. I was then involved in helping some other businesses grow. I ran a couple of furniture businesses doing export to America. I spent a lot of time back and forth. Làm cái doanh nghiệp về xuất khẩu hàng nội thất từ Việt Nam. I did a few other things. I worked for an investment fund. Rồi làm việc cho những cái quỹ đầu tư. I left here. I sold various things that I had. I packed my bags and I left here and went to Malaysia. My wife is Malaysian. Our daughter was getting ready to go to school, so we lập gia đình với một phụ nữ Malaysia và tôi đã đóng gói tất cả mọi thứ đây, bán hết các doanh nghiệp và sang Malaysia để cư. I called one person up and said, I'm here in Malaysia, I need a job. Khi mà tôi đến Malaysia tôi gọi cho người bạn, tôi nói là tôi cần cái gì đó để làm. And that guy was the guy who had the rights to Southeast Asia for Blue Ocean Strategy consulting work. Và chính là cái người bạn là có cái quyền về phát triển cái tư tưởng đại dương xanh ở khu vực châu Á. So I had the chance to work with him, to work with people who helped Professor Kim write the book, to meet and work with Professor Kim on some things. Làm việc với lại giáo sư Kim. So over the next few years, I did that, and that's how we got together as well. Tiếp xúc với rất nhiều doanh nghiệp và tổ chức cả chính phủ. And this is the typical kind of process that, from a consulting point of view, we use. Đây là cái quy trình mà về cơ bản người ta ứng dụng đại dương xanh như nào trong đào tạo và tư vấn. Right. So formulating a strategy, fine-tuning it, figuring out how we're going to overcome those hurdles, how we're going to implement it, and then executing that strategy. Đầu tiên là định hình ra cái mô hình chiến lược đại dương xanh, sau đó thì vi chỉnh và đánh giá, rồi cuối cùng là triển khai thực hiện. So I did this for a number of years with a lot of large companies in Malaysia. Tôi đã thực hành trong một cái thời gian dài với lại rất là nhiều các cái doanh nghiệp. And I've seen the power of this visual approach to it working really well. Của cái cách tiếp cận tư vấn và học tập chiến lược bằng cách hiển thị. And just to finish up my story is that I did this for many companies, helped them make more money, helped them change their strategy. It was a lot of fun. And then I decided, well, actually, maybe I should have a new strategy myself. So I went and we started the business and won a project in Myanmar with the UK government. So that's what I'm doing in my spare time in Myanmar. Sau một thời gian là giúp đỡ rất là nhiều các doanh nghiệp triển khai chiến lược thành công, thì tôi đã nghĩ rằng là có lẽ tôi cũng phải định hình cái chiến lược mới cho mình, và tôi đã hình thành cái doanh nghiệp và chúng tôi được một cái dự án rất là lớn cho triển khai ở Myanmar. Right, now, so the key principle
when we formulate a blue ocean strategy is that we work with you and alongside you. We do not try to replace you. Đối với lại cái chiến lược đại dương xanh ấy, là cái cách làm của nó hay ở chỗ là thường là chúng tôi làm cùng đi đồng hành, đứng bên cạnh cung cấp trang bị những cái công cụ để chính cái đội ngũ của mình có thể cảm hứng và triển khai. The approach we take is that the people involved in coming up with the ideas are the ones who are going to be executing it. Thì cái cách tiếp cận là làm sao những cái người mà tham gia vào cái quá trình tư duy và định hình cái chiến lược cũng là những cái người mà đi xuyên suốt để mà triển khai cái chiến lược đấy cho đến lúc mà thành công. So typically the role that I would play in something like this is to guide you and lead you through the process of Blue Ocean strategy, so you can get the insights, you can decide how to implement it, and then you will manage that change. Right? Nên là cái vai trò của cái người tư vấn là làm sao truyền phổ biến cái công cụ và giúp chúng ta định hình được cái hướng đi và ra được cái kế hoạch và cuối cùng là hỗ trợ để triển khai được cái kế hoạch đó. But I wanted to give you an idea of what we're really doing. So today we have just one day. Ngày hôm nay là ngày đầu tiên. Over the next few weeks, Dr. Zung and his team will be working with you on different things. But just to let you know, normally this process here is taking 20% of your time for 3 months. Thường là one day every week. Đội ngũ của chúng sẽ làm việc với quý vị để định hình cái chiến lược. Nhưng mà trong cái nếu mà áp dụng cái chiến lược đại dương xanh thì thường là cái phần đầu tiên, phần đổi mới sáng tạo này sẽ mất khoảng độ 3 tháng. So please bear with us while we try to put a lot of things into a very short space of time today. Nên thực ra thì nó cũng không hợp lý là khi chúng ta cố gắng nhồi nhét rất là nhiều cái thứ vào trong một cái buổi. If there's anything, don't be shy. If you have a question or you don't agree with something or you want to know more about something, just ask. Cho nên là các quý vị cũng đừng ngại, chúng ta cũng không có nhiều thời gian với nhau. Thế nên nếu có cái gì mà băn khoăn chưa hiểu rõ thì các quý vị cứ dừng lại để tôi giải thích. Yeah, I've done this with thousands of people. Literally, đã triển khai những cái công việc này với hàng ngàn người. We've created hundreds of millions of dollars of new value. It's been very fun, and I've seen all the problems and I've seen all the good stuff. So you won't be surprised. Rất nhiều những cái vấn đề, nhiều những cái hay, thiếu sót. But feel free to communicate with me. Just let me know what you're thinking, what you want to know, and we can steer this in more of the direction you need to go. We're going to take a break now. Yes. So the way we do this, as I said, is we want to be very visual. So we use tools that create pictures that help us understand and analyze things quickly. Cái nguyên lý của đại dương xanh là phải dùng cái công cụ mang tính hiển thị để cho mọi người có thể điền các cái tư duy của mình vào và nhanh chóng nhận ra vấn đề. So the first stage is visual awakening, where we want to ensure that everyone understands that we do have an issue to deal with. Đầu tiên là người ta nói đến cái gọi là đánh thức nhãn quan, để cho mọi người hiểu được là những cái vấn đề mà chúng ta cần phải giải quyết, cần đối mặt. Now that issue might involve the whole company. It may involve one division or one part of the company. It can be at any level that you want, even a particular business unit. Và cái việc phân tích này nó có thể liên quan đến toàn công ty, cũng có thể là trong một bộ phận hoặc là chỉ cần một ban, một cái nhóm nhỏ. So we look at the industry and we look at our customers, our buyers, the people who use the service that we provide. Chúng ta nhìn vào cái nội tại của công ty, cái bức tranh của chúng ta làm sao, và nhìn vào khách hàng nơi mà chúng ta cung cấp các cái sản phẩm dịch vụ. The next stage, we want to start exploring opportunities to solve the kinds of problems we had, opportunities to reach beyond our existing demand. Bước thứ hai là chúng ta khám phá cái nhãn quan của mình
bằng nhãn quan để khám phá tiếp tục xem là các cái đối tượng khách hàng của chúng ta ra sao, những cái đối tượng phi khách hàng chúng ta nhìn vượt qua cái giới hạn những cái On in other industries, how they solve similar problems to the ones we're facing. Và trong cái bước này thì thường chúng ta ra ngoài để điều tra, để phỏng vấn, rồi phân tích, rồi đặc biệt là nhìn vào trong những cái ngành công nghiệp khác, xem cách người khác làm như thế nào để giải quyết những cái vấn đề của họ, thì chúng ta có học được gì của họ hay không. So as leaders in your organizations, you can use this process, but in order to do it well, you need to use a team approach. You need a lot of people involved. Cái đặc sắc của chiến lược đại diện xem là ở chỗ nó không phải cái việc xây dựng chiến lược của người lãnh đạo, mà cái việc xây dựng chiến lược này nó đòi hỏi cái cách tiếp cận của đội ngũ. Chúng ta phải có những cái người đồng hành với mình, cùng tư duy, cùng tìm tòi. Once we've gathered those insights, we've looked at different opportunities and options, we then need to make some decisions about which of those options we want to choose and which direction we want to go. Vì sau khi mà chúng ta đã khám phá, tìm hiểu các cái cơ hội, thì chúng ta bắt đầu gạn lọc để xem là những cái cơ hội đó, những cái sự lựa chọn đó có cái gì đấy nó phù hợp, thì từ đó chúng ta mới đưa ra cái bước đi tiếp theo. We want to choose the options that we feel and through analysis we find that we can execute, that will reduce costs, that will deliver better value for the organization or our people. Và sau đó thì chúng ta lại khớp lại vào trong những cái sơ đồ nhãn quan đầu tiên mà mình đã vẽ ra, và chúng ta sẽ lựa chọn những cái giải pháp, những cái cơ hội nào để mà giúp chúng ta có thể thứ nhất là thực hiện được, thứ hai là giúp chúng ta kiểm soát được chi phí, và thứ ba là có thể tăng được cái giá trị của công ty đấy. So here we need to consider those the hurdles, the motivation, political, resource, or cognitive hurdles. We need to understand how to bring people together to execute that idea. Và ở đây chính là cái nơi mà chúng ta sẽ tính đến các cái trở ngại, các cái hurdles mà tôi đã nói đến trước đây, cái trở ngại về chính trị, về động lực, về nguồn lực, về nhận thức, để mà lôi kéo mọi người, cuốn hút mọi người cùng với chúng ta triển khai cái chiến lược mà đã định hình. And so that brings us then to the opportunity to actually communicate that with our company, with our team, with our management, and with our customers. Và một cái điểm nữa là từ đó thì chúng ta sẽ định hình những cái cách thức để chúng ta có thể truyền đạt cái ý định của chúng ta với các cái đối tượng liên quan đến người lao động, đến thống nhất trong đội ngũ quản lý, đến khách hàng của chúng ta, để mà triển khai một cái chiến lược đổi mới. Now, before we get into doing something in your workbooks, I want to show you a quick example of going through this process just at a very high level. Tôi muốn lấy một cái ví dụ để trước khi chúng ta có thể thử nghiệm những cái mô hình ở trong cái tài liệu in, chúng ta lấy một cái ví dụ ở mức độ tổng hợp, nhìn xuyên suốt cái quy trình này. Now, many of us, I guess most of us have had the experience of staying in a hotel. Right? Có lẽ là tất cả chúng ta đều có cái kinh nghiệm ở trong những cái khách sạn khi mà đi công tác. Now, what's the difference between let's say a 5-star and a 4 or a 3-star hotel? Cái sự khác biệt giữa các cái khách sạn là 3, 4 hay 5 sao là ở đâu ạ? Mọi người có đoán được không ạ? What's the difference? Anything different? Must be not only the price, right? What else? Không phải chỉ có giá phải không ạ? Yes. Service quality. Chất lượng dịch vụ. The service quality, maybe something they have in that hotel 5-star is different from 3 or 4. Chất lượng dịch vụ ở 5 sao khác với lại 3, 4 sao phải không ạ? Maybe the swimming pool is bigger. Bể bơi to hơn, tiện ích, utility, facility. Right? Facilities. A lot of different things.
I'm not sure if it's a service or a facility, but when you go in a 5-star hotel, you go to the bed. How many pillows on the bed? Thường chúng ta cứ để ý không ạ, ví dụ như vào cái khách sạn 5 sao thì chúng ta thấy bày rất là nhiều cái gối ở trên giường các bạn, có đếm gối để tính sao không? They ask you to sleep on the floor, or they put one pillow on the bed? No. 5-star, they will give you at least 4. Tối thiểu là 4 cái gối. Not 2, 5 sao. 4. Some, they will give you a menu and you can choose which kind of pillow you want. Và có những khách sạn cầu kỳ hơn đến mức là họ còn đưa ra một cái menu là chọn xem bạn muốn cái loại gối nào. And of course, they probably put some chocolate or something. Rồi tối đến họ bỏ một cái viên sô cô la rồi cái hoa rồi đó để Yes. I know we don't get to go to 5-star hotel every day. Không phải lúc nào chúng ta cũng đi khách sạn 5 sao. Somehow we know what to expect when it says 5 star. Khi mà nói đến 5 sao thì chúng ta có một cái kỳ vọng nhất định. Now, if I ask you to stay in a 2-star hotel, nếu như tôi nói với quý vị là đi công tác ở khách sạn 2 sao thì chúng ta sẽ what would be different? Liệu cái gì sẽ khác biệt? Yeah, the price will be different for sure. I hope so. Tất nhiên là giá và price will be different, and the value I receive will be different. Giá trị mà tôi nhận được sẽ khác. This idea is what we're talking about, value proposition. Trong cái ví dụ chúng ta nói thì nói đến cái chuỗi giá trị. Okay. Giá nào thì có cái giá trị đó. Now we could analyze that. We'll have a quick look at it, but you know, the alternative from a 5-star may be a no star. Có thể ngược với lại 5 sao là khi là không sao. And so if we use strategy canvas to sort of map this out. Đại dương xanh thì nó có một cái thuật ngữ gọi là strategy canvas. Canvas là cái miếng vải, cái sơ đồ dàn trải về chiến lược. What we're trying to do is create a picture of the strategy. Chúng ta tạo một cái bức tranh, một cái sơ đồ đồ họa về định hình chiến lược hiện hữu. And we call it strategy canvas, not strategy blueprint, diagram, engineering, drawing, precise thing. It's a canvas, more like art, less like science. Khi mà người ta gọi canvas ấy, nó giống như là cái toan của người họa sĩ ấy, tức là nó không cần phải chính xác như là kỹ sư vẽ đồ họa, vẽ ra cái bản vẽ kỹ thuật cần phải có tọa độ. Part of the reason for that is many of these things are subjective. It's up to you how you đối tượng determine chúng ta chọn để vẽ nó là những cái thứ mà nó mang cái tính chủ quan, cảm nhận của cái price is very clear. Trước hết là giá phải chính xác. But many of these other things, some people value it and some people do not, or they value it. Còn những cái yếu tố khác thì đối với chúng ta thì chúng ta đánh giá nó như này, những người khác lại đánh giá theo kiểu khác. Now, as you go through these different things, the ancillary facilities you mentioned, different facilities. Như là mai đó đã nói đến các cái cơ sở vật chất, size of the room, services, cỡ phòng, okay, đến dịch vụ, security, cleanliness, sạch sẽ, the quality of the bed, chất lượng cái giường maybe the location is important, địa điểm, the bathroom, buồng tắm, and then you have other things that are 5-star. Nhiều khi chúng ta đối với tùy cái cấp độ sao thì sẽ còn thêm nhiều cái tính năng mà chúng ta quan tâm. So when you see this blue line is the sort of budget hotel. Khi mà chúng ta nhìn thấy cái đường xanh ấy là cái gọi là khách sạn nằm trong cái ngân sách. And at the top here we've got the 5-star. Phía trên thì thường là những cái loại cao cấp 5 sao. So if I come to you and say, you know, I would like to start a hotel. Khi mà tôi đến gặp anh mà tôi muốn you can all invest in my hotel. Hình thành một cái khách sạn và muốn mời mọi người. Let's figure out the strategy. Thì chúng ta sẽ định hình cái chiến lược như thế nào? What should we do? Liệu chúng ta sẽ làm sao? What should we do? What price should we charge? Thì đầu tiên chúng ta hay nghĩ đến cái mức giá nào chúng ta sẽ tính vào. Low, high, cao hay là thấp? Cao hay là thấp hay là giữa chừng? It will depend on
these things here, yes? Nó sẽ phụ thuộc vào rất là nhiều các yếu tố sau đó. Do we want a lot of services or a little bit of service? Chúng ta có cần nhiều dịch vụ hay không, hay chỉ chút thôi? If we want a lot of service, maybe we want this much service. Nếu cần nhiều dịch vụ thì nó sẽ ở cái tầm trên. Then we should think about charging more, right? Đúng không? Thì sẽ lúc đấy phải tính đến cái chuyện là phải tính thêm. It's a way of seeing our strategy. Thế nên là nó là cái cách hiển thị thôi, cái cách mà chúng ta nhìn về cái định hình chiến lược của mình. If I was to draw this strategy, and say I've got a low right, this one, I've got this high one over here, I've got different things that we're doing. I want to make a new strategy, and you say, oh, my new strategy is I'm going to charge this, and I'm going to have everything in the middle. Thế nên khi mà tôi vẽ ra, nếu mà chiến lược ở cái cấp độ cao thì ở trên, mà cái thấp ở dưới. thì nếu chúng ta muốn tìm ra một cái chiến lược gì ở trung gian thì chúng ta sẽ phải tìm những cái điểm. Maybe I'm going to do something like this, similar but a little bit different. Có thể là tương đối giống nhưng mà cũng có những cái điểm khác biệt. So now I have a picture of my strategy. Và lúc đó thì đấy là một cái dạng gọi là hiển thị của chiến lược. What does this picture tell me? Chiến lược, cái hình ảnh chiến lược này nói lên điều gì? We'll use a simple term. We talk about red ocean is where there's fighting. Chúng ta sử dụng cái chứng thuật ngữ đơn giản. Trong đại dương đỏ thì có nghĩa là những cái đối đầu cạnh tranh. Blue ocean, everything all to myself. I've got peace and quiet. I've got calm. Cái xanh xanh là cái cách mà chúng ta làm theo ý của mình, tìm ra cái yên tĩnh đơn giản hơn. So if you are riding your bicycle in the streets of Ho Chi Minh City or Hanoi, nhiều khi chúng ta lái xe đạp ở trong những cái đường phố, you've got to fight to survive and get where you want to go, right? Hà Nội, Hồ Chí Minh. But if you go to Huế and you ride your bicycle nếu như đến along Lê Lợi Street in Huế, in let's say 6 o'clock in the evening, in a nice evening, the breeze is blowing, thì đến những cái thành phố như Huế feeling we're after. Mà đạp xe đạp vào những cái giờ 6-7 giờ thì chúng ta sẽ thấy những cái cảm nhận khác. Không now, if I'm here and my competitor is here, I'm in a red ocean. Nếu như mà tôi ở cái đường đó mà đối thủ cạnh tranh tôi ở ngay cạnh đấy thì rõ ràng tôi sẽ phải cạnh tranh nhiều hơn họ. What we're aiming for is what we call divergence and focus. Cái mà chúng ta mong muốn nhất đây là gọi là cái tách bạch và cái chú tâm. So if I can charge a good price, but some things here I simply will not do them. I will get rid of it. I will eliminate it. Nếu như tôi đã có cái giá tốt rồi thì có thể có những cái dịch vụ không nhất thiết tôi phải quá đầu tư. Something else, certain other things, I want to do it much better than my competitor. Thế nhưng mà có những cái thứ khác mà tôi cảm thấy là tôi có thể làm tốt hơn đối thủ cạnh tranh của mình. So I'm going to focus on this thing. Tôi sẽ nhắm vào đó, tôi sẽ chú trọng tâm vào đó. I'm going to be different because I'm focusing on this. Tôi muốn tạo sự khác biệt và sẽ nhắm vào cái yếu tố tạo ra nó. Now, lastly, I might come up with some new ideas to replace this. Và thay vì những cái thứ mà tôi đã bỏ đi thì tôi có thể nghĩ ra những cái mới để thay thế. Offer something new. Như vậy là tôi có thể đưa ra thị trường những cái thứ mới mẻ hẳn. So chưa ai có. I'm not the same. Là lúc đấy chúng ta không phải so sánh cùng. So this is the kind of picture we're trying to paint with the strategy canvas. Đấy là cái cách mà chúng ta vẽ cái gọi là sơ đồ giảng trải chiến lược. At a glance, I can see what your strategy looks like compared to the market. Thế nên chỉ cần liếc qua thôi, chúng ta đã có thể nhìn thấy là cái ý tưởng nó sẽ như thế nào so với những cái hiện hữu trên thị trường. Okay, so
The first thing I'm doing here is price. If my price is very high, Bây giờ đầu tiên là cái giá. Nếu mà giá của tôi cao, and I offer a very average value, let's say, something like this. và tôi sẽ để những cái dịch vụ ở các cái giá trị khác nó ở cái mức độ trung bình. What kind of business am I? Đây là cái loại hình kinh doanh gì ạ? Remember, this is in the mind of the market. Trong cái tâm trí của thị trường ạ. You might say, I do a great job. It's very good. But the market might say, I'm not happy. Đấy, tức là cái cảm nhận của thị trường ạ. Rồi nhiều khi chúng ta nói ta có thể làm những cái điều tốt nhưng mà thị trường người ta bảo họ không hài lòng. Can you sustain this business? Chúng ta có duy trì mãi được cái mô hình kinh doanh này không? Unless Trừ khi people have no choice. nếu như mà họ không có sự lựa chọn nào khác. This is what we call a monopoly. Đây chính là độc quyền. Right? This is what we call a charity. Đây là phúc, đây là từ thiện. Cheap, losing money, cannot Tiền thì không thu được nhưng mà cho rất là nhiều giá trị. But that could be somebody's strategy. Nhưng mà đấy cũng có thể là cái chiến lược của ai đó vào thời điểm nào đó. Okay. Ta có thể vẽ ra cái chiến lược của chúng ta. Yes. Là để so sánh với đối thủ cạnh tranh chúng ta, các bạn sẽ hỏi là thế đối thủ cạnh tranh nào? Well, that depends what business you are in, right? Tùy thuộc vào cái lĩnh vực kinh doanh mà chúng ta đang I submit to you, given by your job title and what I understand about everyone around the room, you are in the people business. Nhưng mà ở đây tôi muốn nói rằng là các quý vị không phải trong các quý vị đang ở trong cái lĩnh vực liên quan đến con người. Regardless of what the company delivers as a product dù or là service, công ty chúng ta làm gì đi nữa thì cái you are managing people. Chúng ta đang quản lý con người. Your problem is getting the right people. Việc của chúng ta là kiếm được cái at người the right price, đúng giá trị, into the right job, vào đúng công việc, at the right time, vào đúng thời điểm. And when necessary, getting the person out of the job, or moving them on, or training them, or developing them. Tương tự như vậy là cũng đưa họ ra vào công việc, đào tạo họ, huấn luyện, bồi dưỡng họ. So when we talk about people proposition, we can use the same idea. Khi mà chúng ta nói đến cái gọi là people proposition, tức là cái giá trị chuỗi của con người thì chúng ta sẽ dùng những cái sơ đồ tương tự. So I might say that instead of price, I'm going to have salary. Thay vì là giá thì nó sẽ là đồng lương. I have a particular kind of job. I say, okay, this job, cái công việc cụ thể. In the marketplace, salaries like that, benefits are like this. Về các cái quyền lợi. The other things we give the employee, working hours, prestige of the company, the brand value, etc. Hình ảnh thương hiệu công ty. Right, working place, working hours, something. Nơi làm việc. So now I have this part of things. Chúng ta sẽ vẽ ra cái đường cong của mình. Make sense? Có lý không ạ? On the other side, I expect something from the employee. Yes. Ngược lại, tôi kỳ vọng những cái giá trị nhất định từ người lao động. So I want the quality. Chất lượng. I want teamwork, for example. Đội ngũ. The KPI. Okay. KPI. Different things. There are different things that I want, depending what the job is. Right? Thì tùy theo công việc thì. So I expect this individual employee. Đây là cái kỳ vọng của tôi. Should. Là cái người nhân viên này. Give me. I expect all of these to be very high. Và là phải cao. Right? It's my expectation. I expect it. If I can't get this, maybe I will pay more.
Nếu như mà không đạt được cái kỳ vọng đó thì có thể chúng ta phải trả lương cao hơn. It might be that paying more is not the solution. Nhưng mà không nhất thiết là trả thêm là sự lựa chọn. It may be that the work environment Có thể là cái môi trường làm việc is the thing that I can change là cái mà chúng ta có thể đổi mới, to attract more để thu hút thêm, to attract a better quality of result from my employee. tiếp thu cái chất lượng mới. If you do that and then you go and you compare with your employees' alternative, they have alternatives. Và tất nhiên là cái người lao động chúng ta có những cái sự lựa chọn khác. So we can use the same tool both for looking at value proposition but also the people proposition. Chúng ta có thể dùng những cái công cụ như này để mà xem về cái giá trị và cái con người, cái yếu tố giá trị và yếu tố con người. So if you're targeting a certain like engineer, for example, and they know that they can go and work for a Japanese company, maybe they'll get about the same. Đối với một kỹ sư chẳng hạn, người ta có thể đi làm trong công ty Nhật. But the benefits, the working environment may be a bit better. Có thể những cái lợi ích. For example, ví dụ thôi. Đây là ví dụ đó. Prestige, maybe, okay. I go and work for Sumitomo, sounds good, looks good on a resume. Okay. But the quality expected, maybe. Cái tuổi có thể làm cho công ty này có thể. Like teamwork is up here somewhere. Rất là cao. Cái kỳ vọng thì nó sẽ khác, sự kỳ vọng về làm việc theo nhóm rất là cao. So now I need to compare what am I offering? How can I attract this person? If I just play with salary, you will lose. Thì do vậy thì khi mà chúng ta vẽ ra, chúng ta hình dung ra những cái yếu tố để chúng ta so sánh với lại cái đối thủ và cạnh tranh về con người của chúng ta, thì nếu mà chúng ta chỉ có so sánh về lương, về giá thôi thì có thể chúng ta sẽ thua. I need to find the things that will change people's hearts and minds to move những cái thứ mà có thể thay đổi được cái tâm, cái trí của con người without just using money. Mà không nhất thiết phải dùng đến tiền, như vậy là chúng ta sẽ kiểm soát được chi phí. Okay. So that's an example of how we can use this particular tool. Đây là một cái ví dụ làm sao chúng ta có thể sử dụng cái công cụ này. Okay, now let me move this out of the way again. Second. Okay. KCF, Key Competing Factor, thì chúng ta sẽ tìm cách nó thay đổi cái vị trí hay cái giá trị của nó để mà tạo ra cái đường cong khác đi. So typically we will look at what the industry takes for granted, what people assume, and we will challenge those assumptions. Nhiều khi chúng ta phải xem có những cái yếu tố mà nhiều khi ở trong ngành của chúng ta, trong cái nghề nghiệp của chúng ta, mọi người đang coi nó như là kiểu đã định hình rồi, thì khi bỏ nó đi cũng chẳng mất gì. We're looking for ways to take cost out of our business model. Chúng ta tìm cái cách để mà đem cái chi phí ra khỏi cái mô hình kinh doanh của chúng ta. And replace those things that don't add a lot of value but they do cost money with something else that will improve the value for less money. Thì lúc này chúng ta thay đổi những cái mà nhiều khi nó tốn kém nhưng mà nó không tạo thêm được giá trị gì bằng những cái yếu tố mới nó tăng lên để mà tạo ra giá trị mới. So this is sort of the theory behind value innovation. Nên đây là cái nền tảng lý thuyết về cái đổi mới giá trị. Eliminate, reduce, raise, cắt, and giảm, create. tăng và tạo. Now, unfortunately, in your handout here, some of the things are a little bit difficult to see. Trong cái tài liệu in cho chúng ta đây thì có một số cái. So when we come to certain pages, you might be like, oh, what is this talking about? So thì nhiều khi đến những cái trang thì các quý vị sẽ thắc mắc là cái này là cái điều gì. Just remember ERRC. Nhưng một cái để tóm tắt thì cái sơ đồ tổng hợp này người ta gọi là cái hàng chữ viết tắt của nó là ERRC. Okay, so cắt giảm, tăng tạo. Right, you can't read it in there, right? Yeah. So Rất tiếc là sorry that happened. nhìn thấy hết ạ.
So let's see this in action. So we have a value curve about a strategy canvas. There are that helps us Nghiên identify cứu kỹ what. và thực hành kỹ thì chúng ta sẽ phải cùng nhau vẽ được cái đồ họa về giá trị. So then we can identify what things we want to change. Và lúc đó thì chúng ta mới hình dung được cái gì là có thể thay đổi được. Yeah. So it's here, ERRC, but so this is helping us identify what we want to change and take some actions on. Another thing we want to do is change our perspective about customers and people who are not yet our customers. Và rồi chúng ta tính đến cái chuyện là làm sao thay đổi được cái nhãn quan, cái kỳ vọng của khách hàng của chúng ta và những cái đối tượng mà chưa phải là khách hàng. So very often, if we focus on only our customers and only our competitors, we lose sight of some opportunities. Nhiều khi chúng ta tập trung quá nhiều vào khách hàng hay là đối tượng cạnh tranh thì chúng ta lại mất đi cái nhìn nhận về cơ hội. So thinking about our hotel again, Chúng ta nhìn vào cái mô hình khách sạn như tôi nói. if I'm running a 5-star hotel, who are some people that I expect will not be my customer? They're not my customer. Khi mà tôi vận hành cái khách sạn thì tôi sẽ hình dung xem là đâu sẽ là không phải là khách hàng của tôi. Who's not going to stay at Sofitel Metropole? Ai không đến ở khách sạn như là Sofitel Metropole. Any ideas? Có ý tưởng được không ạ? Come on, guys. I know you're thinking. I know you can do it. Tôi biết là quý vị làm được, quý vị đang nghĩ là Huh? Sinh viên. Oh yes, good. Yes, student. Good. Mostly. So the guy with no money. Maybe the backpackers. có thể là những người không có tiền, những người kèm tay ba lô. Or the students, yeah. Sinh viên. Okay, now most of them is because of money that they are not going. Yeah. Phần lớn là do không có đủ ngân sách để mà đến những cái nơi sang trọng. There may be other people who simply say, it's not my style, I don't like it. They could afford it, but they don't like it. Có thể là nhiều khi người ta chỉ là không phù hợp với cái kiểu của họ thôi. Now the best example of that I can give you is while he was still with us. You are familiar with the company IKEA? Chúng ta có quen thuộc với cái tên tuổi thương hiệu IKEA không? Now he came to Hanoi many times. IKEA đã từng đến Hà Nội rất nhiều lần. And the first time he came here, his staff got in a lot of trouble. Ông ấy lần đầu tiên đến Việt Nam thì ông ấy thấy rất là nhiều cái rắc rối. Because they booked him in a 5-star hotel. Họ đặt khách sạn 5 sao. They asked him to go and eat in a fancy restaurant. Rồi mời ông đi ăn đến nhà hàng sang. He wants to eat on a plastic stool on the side of the road, and he wants to stay in Tính a cách của cheap cái ông ấy place. là thích ngồi ăn ở ngoài quán đường, ghế nhựa. This is his thinking. Mà cái tư duy của ông chủ như vậy. But he's very, very rich. Nhưng mà rất giàu có. So it's not only about money, but what Không nhất thiết là phải vì you tiền. want. Yeah, sometimes. Có thể là do cái. Now, if I'm running the cheap hotel, who is not coming to visit me? Nếu như mà tôi có một cái khách sạn là rẻ tiền thì liệu ai sẽ không đến khách sạn của tôi? VIP? VIP. Yeah, VIP là gì? Warren Buffett? Yeah, maybe. Although he likes to live fairly simple too, interestingly. But okay. How about who here is not yet married? Who's not yet married? Cái người chưa lập gia đình sao? You got? No, nobody. Everyone's married already. So where did you go for? Who got married recently in the last 3 or 4 years? Ai mới lập gia đình bao nhiêu năm gần đây? Nobody. All experts are getting married early. Okay. Will you go to that
cockroach motel for your honeymoon. No. Chúng ta đi trong mặt vào những cái khách sạn mà đầy rán đó. That will be a problem. You better go somewhere nice. Chúng ta tìm những nơi mà hay ho đó. Unless you don't want to be married very long. Chỉ là không muốn duy trì cái hôn nhân đến lâu. Often family with children, they don't want to stay in a cheap place. Really, các gia đình có con nhỏ họ không muốn ở những cái nơi mà stay somewhere nice. If we can afford it, stay somewhere nice. So, we want to understand why people make those choices where they want to go. It's not only money; there are other reasons: safety, security. Nên nhiều khi chúng ta muốn hiểu là tại sao người ta lựa chọn những cái đó, không nhất thiết là phải vì tiền, có thể là vì an ninh, an toàn. So, let's have a quick look at this. See what Xem cái ví dụ này. see what happens in this hotel. Okay. What if we eliminate some of these things? Liệu chúng ta loại bỏ đi What did we keep? cái gì có thể giữ được? What did we keep? We kept the bed. Đúng không? Tất nhiên là cái giường là phải có rồi. The most important was the bed. Keep it là cái quan trọng nhất. Cái truyền thông đó. Cái khái niệm là high quality basic. TuneHotels.com provides a 5-star sleeping experience at a 1-star price. Through 5 star sleeping experience là cái kinh nghiệm, cái trải nghiệm mà cái chỗ ngủ 5 sao thì giá chỉ có 1 sao. individual private bathrooms with high pressure heated power showers. So good bed, good shower. Cái bồn tắm đối với rất nhiều người thì cái bồn tắm cái quan trọng nhất là cái vòi hoa sen, xả nước phải đủ mạnh. We have daily housekeeping services for a clean and pleasant environment. And through our affordable pay-as-you-use system of add-ons for air conditioning, laundry towels and other energy-consuming facilities, Sạch sẽ, thân thiện môi trường. based on your consumption and considerable Dùng gì trả đấy. TuneHotels.com delivers security and peace of mind with electronic keycard access into rooms, CCTV cameras throughout the hotel, round-the-clock on-duty security Cái guards, sẽ dùng cái kiểm soát và kiểm soát tạm thời về các cái dịch vụ. Each TuneHotels.com hotel enjoy the convenience of being centrally located, ensuring not Địa far điểm from where trung you tâm. want to go and where you want to be. Only one pillow, no? Một cái gối thôi. TuneHotels.com is This device controls Cái thiết bị điều khiển này kiểm soát tất cả các cái thiết bị dùng trong khách sạn. Dùng gì trả đấy. so they take that prepaid model and then you can buy add-ons. Thì nó cũng giống như là cái dịch vụ GrabPay mà lúc nãy các bạn nói đó, là trả trước và khi dùng gì thì trả thêm cái đó, dùng cái giá trị gì thì trả thêm. What we're talking about here is when we apply this logic, what could we get rid of? Khi We chúng don't ta need it. áp dụng Eliminate. cái logic đó ấy, thì chúng ta sẽ xem là cái gì sẽ có thể loại đi được. Now, it's easy to ask this question. I'm sure in your job or even your teams, your staff, if you ask them what can we stop doing, they might be able to think about a few things. Khi mà chúng ta hỏi nhân sự của mình thì xem là có thể thôi không làm cái việc gì nữa. But actually doing it could be very difficult, right? But the boss wants it, or somebody wants it, the government needs it. Lãnh đạo muốn, A lot of things. chính quyền muốn. When you're creating a brand new business, Khi mà chúng ta tạo ra cái doanh nghiệp mới, not so bad. When you're trying to change your existing business, you must be extra careful. khi mà thay đổi cái mô hình kinh doanh hiện hữu ấy, nó khó hơn rất nhiều khi mà tạo ra cái mới.
So changing the room size after you already built the hotel, big problem. But do thay it đổi now. cỡ phòng chẳng hạn, khi mà chưa xây gì được thì dễ, nhưng mà đã xây rồi thì không làm gì được. Right, so that's why they're able to do this. Okay, so we eliminate swimming pool, we eliminate meeting rooms, we eliminate the spa, the sauna, all these extra things. Cái mô hình khách sạn này họ bỏ hết đi, họ bỏ cái bể bơi, họ bỏ phòng họp, bỏ hết các cái sauna, những cái dịch vụ không cần thiết cho con người. We make the room smaller, Làm cái phòng nhỏ hơn. reduce the services, no 24-hour room Dịch vụ service. đi, không có phải dịch vụ 24 giờ nữa. What happens to the cost of our construction? Khi đó thì nó sẽ tác động đến cái chi phí xây dựng và phát triển cái khách sạn. So the cost should be Lúc đấy là cái chi phí nó sẽ giảm xuống. down. Now I want to focus on these 5 things. Tôi sẽ tập trung vào 5-6 cái điểm này. Right? That's my main thing. I said I want to give you a good bed, Trước hết, shower, cái giường tốt, cái environmentally gọi là clean máy. and everything, sạch sẽ, thân thiện môi trường, safe and secure, an toàn và an ninh, good location. và địa điểm tốt. My competitors also have online booking. I'm going to do it better. Nếu như mà đối thủ cạnh tranh đã có đặt hàng qua mạng thì tôi sẽ cố gắng làm cái dịch vụ và đặt hàng dễ hơn, thuận lợi hơn. Then they say, okay, we'll use the same pay-per-use concept. Và cái quan trọng là đưa ra một cái khái niệm mới gọi là dùng đâu trả đấy. And we're going to leverage. Remember, I talked about reducing our costs. We can partner with others Và to chúng ta have phải them dùng spend cái đòn money. bẩy về quan hệ đối tác. Muốn giảm chi phí thì phải xây dựng những đối tác mà có thể chia sẻ chi phí với chúng ta. They were able to convince Nippon Paint Họ đã thuyết phục công ty Nippon Paint paint our building for us. sơn cái tòa khách sạn đó. We'll put your name. Nhưng mà đổi lại là sẽ để cái You can tên have advertising. để quảng cáo, Give us free paint. thì Okay. gần như là sẽ có cái sơn miễn phí. Right. The television company. Từ công ty I think truyền hình TCL, the Chinese và cho cái brand. thương hiệu Okay. TCL Put for free. Okay, good. So partnerships means that they didn't have to spend their own money to provide those Đó là services. cái đối tác trong cái vấn đề hợp tác về chia sẻ chi phí này, là có nghĩa là mình không phải bỏ ra đầu tư mà người ta đặt đấy để quảng cáo. Now, if we take that and we draw it again on the strategy canvas, look at the new value curve. Thì đây là cái sơ đồ mới mà họ đã vẽ ra được, tức là họ định vị một cái đường cong mới so với lại các đối thủ trên thị trường. Right? So it's very different. Lúc đấy nó khác đi. It's focused, and you can see that their Cái trọng tâm trọng slogan, điểm. the slogan really works. Their Họ tagline. đã làm ra cái khẩu hiệu của nó khác và nhắm vào cái trải nghiệm, cái chấp nhận của người tiêu dùng. So we eliminate and we reduce. Ngủ ở khách sạn trải nghiệm của khách sạn 5 sao. We raise and we sao. create. Thì trên cái sơ đồ này chúng ta có thấy rằng là họ đã cắt giảm và nâng tạo. So we have a 5-star sleeping experience at a 1-star price. Okay. Quan trọng là đấy. Now, how do we execute this? Làm sao chúng ta có thể thực hiện được? We need people, right? Chúng ta cần con người, đúng không ạ? In the US, Ở Hoa Kỳ, a 100-room hotel needs between 50 and 100 people có 100 người thì được chi khoảng 50 đến 100 người phục vụ per 100 rooms. trong 100 phòng. So this is a metric that the hotel industry uses. 5-star hotel, I need 200 people for every 100 rooms that I have. Cứ 200 người cho 100 phòng. Right? If I have a 3-star hotel, maybe it's only 80, 70, 80 people. Đến 3 sao thì nó giảm xuống thì chỉ còn 80 thôi. Với cái mô hình Okay. How many people do they need to run bao nhiêu người hotel? họ cần How many để employees per hotel vận per hành 100 cái rooms? khách sạn này cho 100 phòng của cái khách sạn mô hình như chúng ta vừa xem. Any ideas? Ai có ý kiến gì không ạ? How many? Somebody said 30. Yes? I thought somebody said 40. Okay, I thought somebody said 80. Because
8 người is very close to the right answer. Not 40. Actually, only 8. So actually, the answer is 6.9. So we outsource a lot of things. We change the business model. Thay đổi cái mô hình kinh doanh. Now I only need 7 people. Và cuối cùng chỉ cần có 7 người. Managing 7 people is a lot easier than managing 200. 7 người dễ hơn rất là nhiều so với 200. Okay. So this is a very profitable business model because they designed it that way. Right? Họ rất là lãi bởi vì là thiết kế theo kiểu như vậy ngay từ đầu. Quý vị có thể hình thành những cái nhóm mà chúng ta có thể thảo luận được không? Discuss it with an open mind. Với cái ý tưởng mở. And say, look, well, ideally, what would we eliminate? What could we eliminate Tưởng from hóa thì our liệu chúng ta có business thể or giảm được cái gì? our processes? Quy trình. Is there something we would want to do less of? Cái gì chúng ta có thể làm ít đi? Right. Just a thinking exercise. Cái bài tập tư duy thôi. I won't ask you to immediately report to the chairman and ask him to. Không phải báo cáo với lại chủ tịch hay tổng đâu. But let's think about what you'll find normally when you finish this exercise. If I ask you to do this for 1 hour, I will come back. This will be empty. Làm sao giờ là sự tôi nói rằng trong 1 tiếng nữa tôi quay lại thì làm sao So cái my challenge to you: trống rỗng. prove me wrong. Tôi Fill up. thách thức cho quý vị là Find something that you know. If I eliminate now, chứng minh là tôi sai. I eliminate because the way we do it now costs too much money. Tôi muốn giảm bởi vì cái cách chúng ta đang làm manage đang tốn is, rất nhiều tiền. and I will replace it with Mà tôi muốn thay đổi với một cái gì đấy mới mẻ. something that costs less money. Cái gì mà tốn ít tiền hơn. Something that leverages other people's efforts, Cái gì có thể partners. gắn kết đối tác vào giúp chúng ta chia sẻ chi phí. Okay, so now you might be able to think of something. Có thể lúc tôi thách thức như vậy thì mọi người lại có động lực để nghĩ ra cái gì đó. Just as an exercise in looking at how this tool can help you with your thinking, even by itself, you don't need all the other things. If you just use this tool in a meeting, will it help you guide the discussion, help you direct people in how to think about a problem? What do we stop doing? Stop doing it. Chúng ta có thể dừng lại, không làm cái gì đấy, không có thể giảm nó đi, không. Okay. Suy nghĩ ngược đi, khác đi. Work through the questions. Why stop? What do I do less of? What do I do more of, or do it better? What new thing do I need to do to replace those old things that I phải làm mới để thay thế cho những cái cũ. So, this room is a little awkward for doing group Cái phòng này nó không activities hợp với lại cái kiểu đào tạo tương tác của chúng ta. because you'll be just looking at the back of each other's head if somebody's Chúng ta cứ phải talking. nghiêng đầu nhìn tay ở bên cạnh. So what I suggest is you take your workbook, which has Tôi gợi ý là quý vị lấy cái quyển sách ra. it has the little thing in it like this. You find this in your workbook. Okay. Okay. There's no page numbers. That's another problem because that's also darkened out. Okay. Cái mô hình EIC đấy. 3/4 of the way through the book. So I would group in groups of 2 or 3. Thì là các Discuss together. 2 hay 3 người ngồi cạnh nhau để thảo luận với nhau. Alright, so starting from here, maybe these 3 gentlemen can discuss together. Lovely lady here in the polka dot shirt and 2 more people. Then the next 3 people, and then the next 2 or 3 people. So you discuss together in those small groups. Chúng ta thảo luận trong cái nhóm nhỏ vậy. See if you can come up with something, Xem some idea. có thể cái ý tưởng gì. Pick any area of your business, not necessarily the whole thing, just a certain part. Chọn bất cứ một cái gì trong cái phạm vi hoạt động của chúng ta. Maybe it's your hiring process. Quá trình Maybe it's a training process or program. Some part of your business. So discuss that first, and then cái mảng nào discuss trong lĩnh vực together. của chúng ta thôi. Ví dụ trong đào tạo, trong tuyển dụng hay là trong trả lương. Xem là cái bước gì chúng ta có thể mạnh dạn bỏ đi được không? 10 to 15 minutes.
Nếu như chị có cái giấy vàng này được ạ, có thể viết ra cái giấy vàng xong rồi đính vào đấy ạ, hoặc là viết thẳng vào cái quyển của mình. What you would eliminate, reduce, raise, and create. Right? We'll just pick maybe 2 groups because of time. So, is somebody here going to volunteer? Ở đây không volunteer không? Xin đại diện cho nhóm trình bày về cái focus vào cái topic là tuyển dụng recruitment. Dạ. Về cái eliminate thì nhóm thống nhất là sẽ loại bỏ những cái quy trình về nộp hồ sơ, sẽ loại bỏ về quy trình nộp bằng hồ sơ giấy và sẽ create cái quy trình là nộp hồ sơ online. Paper. Yes. Alright, okay, good. Create by CD online. Okay. In eliminate, we delete writing questionnaires in writing. Eliminate. So we eliminate Writing quiz or questionnaire. Yeah. And create by checking. okay. Checking. Multi-choice. Multiple choice. Okay, so that's kind of online quiz. Cái thủ tục sơ tuyển. Preliminary. Sơ tuyển cái hồ sơ của ứng viên. Reduce all the ancillary requirements of the recruiting. Okay. Yes. Good. Reduce the requirement on degree. The formal degree, formal certification requirement reduced. Yeah. Yeah. Trong cái phần tăng thì raise thì chúng tôi chọn là sẽ tăng cái thời lượng interview, tăng cái thời gian interview để mà trong cái lúc interview mình có thể tăng cái thời lượng đó để mình có thể tìm ra được cái người right person, cái người ứng viên chất lượng tiềm năng. Yeah. Và tăng cái yêu cầu về cái kinh nghiệm, kỹ năng, cái kinh nghiệm của ứng viên cũng như là những cái kỹ năng cần có cho cái công việc mình required for the job. So you want to test that experience somehow? Experience and skill evaluation. Okay, so skill evaluation, testing, and knowledge. Yeah. Và hình thức phỏng vấn thì chúng tôi có thể đề xuất là tăng cái hình thức phỏng vấn như là chẳng hạn phỏng vấn online thay bằng trước đây phỏng vấn truyền thống là face to face. Raise online interview. Okay. Where there is already a job description, there's already a lot of information. Nhiều khi chúng ta đã có một cái vị trí mà đã có đầy đủ cái yêu cầu tuyển dụng. They know the kind of skills they want. Họ biết được cái kỹ năng nào mà họ cần. Right? Sometimes
You don't know those things. Đôi khi chúng It's ta not không biết clear. là phải cần cái nhiệm vụ. But the process starts there. So we would start by mapping out this process and understand from different perspectives what people need. Thì chúng ta sẽ bắt đầu từ cái nơi khởi nguồn đó để mà vẽ ra cái lộ trình xem cái gì người ta cần. So to keep it relatively simple, I would say that this has 3 perspectives we have to worry about. Có 3 cái quan mà chúng ta cần quan tâm. The team where this new employee will be based, Cái đội hình his mà boss, cái his part of the organization. người mà That's được one. tuyển dụng sẽ được bố trí. From their perspective, they need someone who will fit in their team, who will work, who will learn, who will have the skills that they want, who will do a good job. Ở Yes? cái góc độ đó thì người ta cần cái người nào mà sẽ phù hợp với lại cái đội hình đó và có cái kỹ năng, có cái kinh nghiệm, có cái kiến thức mà người ta cần đến. They'll have an idea of how long that person would stay there ideally before moving on. Để xem là liệu bao lâu thì cái người đó sẽ ở trong cái nhóm đấy rồi sẽ đi tiếp. When they want them to start, etc. There's a lot of aspects. Và khi nào thì cái người đó bắt đầu, nhiều cái khía cạnh đặt ra. Then from your perspective as a HR professional, từ cái góc độ của cái người mà thực hành nguồn nhân lực, you need to be able to make sure that you have you know what skills chúng to ta phải test biết for. rằng là cái kỹ năng gì chúng ta cần kiểm tra. You know what is important about the degree or certificate or other cái mức information. độ You know that. quan trọng của các cái văn bằng chứng chỉ. You know what to advertise, Cái gì để chúng ta quảng cáo, where to look for this kind of person, làm sao để tìm được cái người để phù hợp trên trên không gian and này, then how all the different inputs you have for your process. và có nhiều cái đầu vào trong cái quy trình tuyển dụng đó của chúng ta. And then from the employee, the prospective employee or job seeker's point of view, Từ cái người mà đi tìm việc đó, thì cái người đi nhận tuyển dụng đó. so some of these things you're doing, it's to help you, but also to help the employee. Những cái gì mà chúng ta làm giúp Make it easier. giúp cho mình, nhưng mà đồng thời cũng giúp cho cái người cán bộ đó dễ dàng hơn. If we take this and we talk about just thinking a little bit more deeply about this, we say, is it possible that something we eliminate here, we can replace it with something that we don't even have to do? Someone else can do it. They did it already, or we can leverage a partnership. So Nếu như những cái gì chúng ta loại đi, liệu có thể thay thế bằng cái gì đó mà người nào đó đã làm rồi, hoặc là kết hợp với đối tác có thể làm được. right, so we're looking for ways to leverage what we have, what we're doing. Chúng ta tìm những cái cách để chúng ta có thể gắn với lại cái gì chúng ta có và những cái gì chúng ta đang làm. Right, so eliminating one thing here and maybe or 2 or 3 things here and replace with one Giảm thing over here cắt that đi costs less. một vài thứ và tăng thêm một cái gì khác đổi mới hơn. Right, so then we would need to think through the implications of all of these changes, of course. Và chúng ta sẽ nghĩ tiếp về cái cách thức để triển khai những cái sự thay đổi đó. And this kind of thing may not be a one size fits all. Yes. Nhiều khi mà một cái giải pháp nó không phải là một cái mũ vừa cho tất cả cái đầu. So when we look at something like this, we say, okay, well, actually, the other thing we need is flexibility in this system. We need it to work for not only this kind of job, but also that kind of job, and another thing. We need it to be flexible so we can manage multiple things. Và Learn one chúng ta cũng system. cần cái sự linh hoạt, không phải là chỉ cho cái quá trình này mà còn cho những cái quy trình khác. Và do vậy chúng ta có thể triển khai được nhiều công việc. So mapping out, I think if you have a chance, we would go over something like this, but I'll just borrow this book. We have a thing called the buyer experience cycle. Có một cái sơ đồ ở trong tập tài liệu và có cái tên gọi là cái chương trình trải nghiệm. Alright, so it's here. I think one way or another, whether it's through a Facebook group or whether it's through email or something. Chúng ta có thể thông qua các cái công cụ như là nhóm Facebook hoặc là email.
we can share the slides and things with you so that you have a lot more detail of this. This is perhaps it's very difficult to read, but we would walk through that whole process from those different perspectives, find out the points that we can leverage, and create something new out of those pain points. Right? So there is a process to do that. Có cái quy trình để làm cái việc đó. Khi mà chúng ta xác định cái quy trình của người mua thì chúng ta sẽ phân tích theo những cái thang bậc mà do các cái chuyên gia đại dương xanh người ta đã xây dựng sẵn, và chúng ta sẽ tìm ra những cái điểm nhức nhối, những cái điểm bất cập, và từ đó chúng ta tìm cách giải quyết những cái điểm đó. So last point on this, and we'll just move on after this, but how difficult is this to do? Is this easy to do? All the things, no, we want to stop this. Nhiều người We'll do this less. không muốn làm. Well, if we stop this thing here, will we still be able to achieve our goal? Nếu như chúng ta dừng không làm cái việc đó, chúng ta có đạt được cái điều này? Maybe not. Then we should find another way. Thì chúng ta sẽ tìm ra những cái cách mới để A way that is more efficient, more hiệu quả hơn. So when I eliminate this one, this one, and this one, I replace it with this one. Khi chúng ta loại ra những cái thứ kia, chúng ta sẽ thay thế. For example, okay. So having this as a way of communicating is just faster and more directed, more focused. Right? Và dùng cái cách trao đổi trực tiếp với nhau như này có thể nó nhanh hơn và cởi mở hơn. So in a lot of the tools that we use, the objective is get some insights and some ideas flowing quickly, because the idea that's sitting. Right? So sometimes, as I say, we need to ask why and why and why again. You know, we can't take a closed answer. Right, we're going to look very quickly at this six-part framework. Chúng ta sẽ đi vào một cái bộ công cụ mà nó rất là hữu dụng và gọi là. I'll tell you now what they are, and then we can review them afterwards. But the first one is we encourage you to look at different industries and how they solve the same sorts of problems Đầu tiên là that you chúng ta xem những cái ngành khác họ làm như thế nào với cùng cái nhiệm vụ như chúng ta đang quan tâm. Is it possible that someone else somewhere in the world has already solved the problem you are trying to solve? Có ai đó ở đâu đó trên thế giới trong những ngành khác đã từng giải quyết những vấn đề chúng ta đang đối mặt. Is it possible? Điều có làm được không ạ? Is it probable? Có khả thi không ạ? Is it likely? Could we learn something from looking at how they did it? Chúng ta có thể học được gì từ cái cách người khác đã làm? We don't want to copy, Ta không có thể copy, but we want to learn and we want to borrow some of those chúng ta ideas. muốn học hỏi và muốn vay mượn một số ý tưởng. Now, the second one's similar. We say, look, if we were to look at different parts of our industry. Thứ hai nữa là nếu chúng ta nhìn trong chính cái ngành của chúng ta thì có những cái nhóm nhất định. How other organizations have solved những tổ the chức similar khác problem. đã giải quyết vấn đề như thế nào? Then what would we learn from how they did it? Và chúng ta có thể học được gì cái cách mà họ xử lý? Is there something to learn from why they did it that way? Có thể họ giải quyết như thế nào? Chúng ta học được gì? Okay. So you could look at GE. Why did they do that? Như là General Electric. You could look at BlackRock, the biggest financial firms in the Hay world. là tập đoàn BlackRock là cái công ty tài chính lớn nhất trên thế giới. Where they run their HR through a HR council made up of all kinds of leaders from throughout the company, and they discuss individual people's careers in that council. Cái tập đoàn BlackRock đấy họ có một cái hội đồng nhân sự và họ trao đổi đến từng cá nhân một. GE has a similar sort of strategy. They look at people's character because they want to develop the person, not only the skill. Cái cách làm như vậy, họ nhìn vào cái đặc tính của con người đó, không phải kỹ năng của người làm được. So why do they do that? Tại sao họ làm như vậy? What could we learn from that? Ta sẽ hỏi học được gì? Is there something that we can borrow from that? Vay mượn ý tưởng đó.
The third one is we encourage you to look at how the decision-making processes are made in different areas. Cái lộ trình thứ ba nữa là chúng ta xem là cái việc ra quyết định nó thực hiện như thế nào. So sometimes it's useful to understand who is using your product or service, who is the recruit that you're trying to get, or who is the department that's looking for the recruit. Chúng ta sẽ xem xét là ai là người, cái bộ phận nào mà muốn tuyển dụng, cái đối tượng tuyển dụng thì được xác nhận như nào. So we look at users, influencers, and the purchaser. Và chúng ta sẽ nhìn vào cái người sử dụng, cái người tác động và cái người trả tiền cho cái quá trình đó. And then we ask the question, well, if everyone else is doing this, what if we did that? What would it change? If we shifted our focus and we did it differently, would that give us an advantage strategically? Rồi chúng ta sẽ tự hỏi mình là nếu như mà tất cả mọi người đều làm như vậy thì nếu chúng ta làm khác đi thì sao? Nếu chúng ta sẽ chuyển cái trọng tâm chiến lược thì chúng ta có tạo ra cái lợi thế so với người khác không? Sometimes what we want to do is to say, well, let's take your idea. We're going to do the online CV, okay? Như khi chúng ta nói rằng là chúng ta sẽ tiếp cận theo cái hướng gọi là online CV. Because if I start doing that, I'm getting the person as they're starting to get online and looking for jobs. Maybe there's something else I can do. I can partner with another company that does that, and they can manage all that process for me. Và nhiều khi chúng ta có thể hợp tác với những cái tổ chức mà người ta sẽ quản lý cái công tác trực tuyến cho chúng ta. Then when I post a job online and somebody looks at that job but they don't have the qualification yet. Nhưng mà cũng có cái trường hợp mà khi chúng ta đưa một cái nhiệm vụ lên, một công việc lên thì có những người quan tâm đến việc đó nhưng chưa chắc họ đã có cái tiêu chuẩn chất lượng chúng ta đặt ra. We can then say, well, there's a school here that you can go to learn this. So there's some other có thing. cái trường nào đó, có cái trung tâm nào đó có thể các bạn học và nhận chứng chỉ phù hợp. So finding complementary services to bundle together with what we're doing. Thì những cái dịch vụ tương hỗ để mà có thể kết hợp vào những cái việc mà chúng ta làm. Looking at the whole process. Như vậy để nhìn nhận vào cả cái quy trình tổng thể. Okay. My favorite is this one: functional and emotional orientation of the industry. Đây là một cái lộ trình mà tôi rất là thú vị, tức là một cái sự cái định hướng mà từ chức năng và cảm xúc. So many things are very functional, right? So Rất là nhiều thứ xung quanh chúng ta nó mang tính chức năng. Example: water. Chai nước. A drink like this is functional. Yes. Nó chỉ thể hiện cái chức năng thôi. How much is this? If I want to buy a La Vie this size, how much do I have to pay? Giá mà tôi phải trả cho cái chai La Vie cỡ này là bao nhiêu? Buying. Okay. How much is this? Cái ly này là bao tiền? Red chicken. What's the difference? Khác ở đâu? This one is miễn phí, I guess, for us today. But let's say I go out on the street and I buy this. 3.000. Cà phê tím, cà phê sữa. 10.000. Things are more expensive nowadays, aren't they? 10.000. Okay. So, if Starbucks came along and offered this, right? Why can they charge $70,000? Tại sao mà Starbucks có thể định được cái giá chúng ta như vậy? Is the coffee so much better? Cà phê có thực sự tốt, ngon hơn không? I can tell you. In Melbourne, they cannot succeed. Melbourne, the coffee in Melbourne is good already. Why we need Starbucks? Không thể đâu. Don't need. Cà phê Úc ngon hơn nhiều. Sao? Very hard for Starbucks. Because we already have cappuccino and espresso and all those things. We have it. So what are they adding to charge this extra money? What value are they adding? They're adding emotion. Họ đã cộng thêm vào cái gì để mà có thể đánh giá? Adding a feeling.
và đưa vào cái cảm xúc, adding prestige. cái tình cảm của mọi người. You want to look cool, you sit in a cool cafe. You don't sit on the side of the road. Be cool. You want people to see you, so you sit outside at the front. This is a kind of emotion that they're adding, yeah? Emotion. Có rất nhiều cái kinh doanh thì nó đã có sẵn They cái just yếu tố want- cảm xúc ở trong đó. They just want the result. Những cái người có người thì người ta chỉ cần kết quả. So for them, it would be better. Give me not just coffee. I want coffee already made. Tôi không cần cái In cà the phê bottle. I just buy from the fridge. I go and I drink it. Yeah? một cái chai cà phê đã pha sẵn. So there are people like that. Có những loại người như vậy. So sometimes what we need to do strategically is everyone else is trying to copy this one. We say no. I'm going to do that. Ngược lại, nhiều khi có rất là nhiều người I shift my focus. làm ra những cái sản phẩm mang tính Right. cảm xúc. Or I say, look, I want to do this, but I want to borrow some idea from this one, put it. Or I want to borrow some idea from that, put it. Tôi lại nhảy sang lĩnh vực và không, tôi chỉ đưa ra những cái mang chức năng đơn giản thôi. So these are some of the Chức năng ideas. kết hợp Now, với một số cảm xúc. the last one is where we look at the trends that are shaping our society, our culture, and our industry. Cái lộ trình thứ 6 này nó rất là quan trọng ở chỗ là nó nhìn vào cái xu hướng đang tác động đến quốc gia, đến xã hội, đến nền kinh tế chúng ta, đến nền tảng công nghệ chúng ta như thế nào. Now, none of these we're talking about are academic exercises. Đây không phải là những Ask cái the bài tập question. mà mang tính hàn lâm. We ask the question so we can take action. Chúng ta tự hỏi mình cái câu hỏi và từ đó chúng ta có thể ra hành động. For example, and we're talking about strategy, we're talking about innovation. We're saying that if the trend is going this way, what I want to do is I want to go this way, and I want to be the one who shapes the trend. I want it to move here. I want it to move there. I don't want to say, no, I don't think about that. I'm going this way. That's no good. I don't want to look. Sorry. Khi chúng ta nói đến chiến lược thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái và quan tâm đến cái việc là xu thế. Khi tất cả mọi người đang dịch chuyển theo một cái xu thế, thì tôi sẽ muốn có những cái bước đi mà có thể dịch chuyển theo một cái xu thế nhất định của tôi. Nhưng mà tôi không thể nào đi làm ngược lại cái xu thế đó được. So I need to be able to get in front of the trend. I need to understand where it's going, and I need to shift and shape my business to go that way. Và tôi muốn đi trước cái xu hướng đó để tôi định hình cho cái kinh doanh của mình để nó dẫn đầu cái xu hướng. Example. We just talked about a website, online. Cái trang web. If you like, you can do a little experiment. I haven't checked it, but we can do it. But if I'm doing that kind of thing, 90% of the people who are looking on your website for a job will be using this device. Có thể nói là Not a laptop or a computer. đang dùng cái thiết bị thông minh. Maybe you can get some statistics from your IT department. What's the percentage of people come to your website using a phone? Thì chúng ta sẽ xem thử xem là cái tỷ lệ những cái người mà vào website của mình dùng cái máy gì. Your staff are carrying their phone with them all the time. Các cái cán bộ chúng ta bây giờ cầm theo điện thoại trong toàn thời. How many of your reports can be completed on a phone? Bao nhiêu người có thể hoàn chỉnh cái báo cáo của mình hoàn toàn trên? Mostly no. I think Không phải. most companies no. If I want to apply for annual leave, can I do it on the phone? Tôi muốn xin nghỉ ở Việt Nam, tôi có thể làm trên điện thoại. If not yet, but we should. Chưa thì chúng ta nên làm. These are the trends that you want. Đấy là cái xu thế mà chúng ta muốn. Now, okay, just between us, okay. I don't know who's recording for who. I did a project with a certain government in a certain country,
in Malaysia. And so làm những cái dự án cho chính phủ và cho các cơ quan. the government had spent 900 million ringgit on a computer system. Người ta tiêu đến 900 triệu ringgit cho hệ thống công nghệ thông tin. And one of the, this is for HR, and one of the function is applying for annual leave. Mà đấy là cái hệ thống về quản trị nguồn nhân lực mà chỉ có một cái tính năng là để nộp đơn xin nghỉ phép nặng. And so they put, there's many other functions, but one is annually. Okay, so có nhiều chức năng trong đó có một cái. they put it online. You can do it online. Nhưng mà when you do it on the computer, online, it takes you how long? It takes you 3 hours to fill in the form. Because the system is so slow, every time you're clicking and waiting. So what do people do? They don't use it. They take a piece of paper and they fill in 10 minutes only. So how can you modernize, how can you keep up with the trend, how can you move faster in your organization if you're not in front of the trend? Có thể tổ chức công việc và di chuyển nhanh hơn. We of course need to dig deeper than just understanding where the trend is going. We'll show you a few things, but I can pretty much guarantee you that most of your people will be on this more than they even talk to their colleagues. Hầu hết mọi người đang sử dụng các thiết bị thông minh và sử dụng để nói chuyện giao tiếp với nhau. Maybe more than they talk to their family. Nhiều hơn cả thời gian người ta dành cho gia đình. You see people at the restaurant. What is that doing? What is it doing to people's thinking, their habits, their behavior? It's changing. Thói quen cái hành vi của mọi người nó đang thay đổi như sao? All right, so we encourage you to think in these different ways. We will try one of these out after lunch. Ta thúc đẩy mọi người suy nghĩ khác đi ở trong cái đại dương xanh này. Chúng ta sẽ thử nghiệm một cái lộ trình ở sau trưa. We'll see what we can apply, what we can learn from that in your area of HR. Để xem chúng ta có thể học và áp dụng cái gì trong cái lĩnh vực của nhân lực hiện nay. But that's after lunch. Sau bữa trưa. And lunch is now.